Quách Hạo là ai? Cút ra đây cho ta. Đoạn Chỉ Yên, sao cô ta lại tới đây? Sở Lăng Phong, chẳng lẽ người phụ nữ này cũng có quan hệ với ngươi sao? Ngươi đúng là giỏi ve vãn hoa nhỉ. Rốt cuộc Quách Hạo là ai? Lan ra đây cho ta. La lối cái gì? Con đàn bà dã man này từ đâu tới? Dù có muốn đòi nợ phong lưu, cũng phải xem đúng nơi đúng lúc chứ. Ngươi thì ra ngươi chính là Quách Hạo. Ngươi là con nào? Sao ta không có ấn tượng gì nhỉ? Ta từng quen biết em nào xinh thế này sao? Ta biết rồi. Có phải lần nào đó ta say quá ngủ với ngươi, quên trả tiền cho ngươi rồi không? Đậu Phộng, dám đánh ta, ngươi biết ta là ai không? Dừng tay. Thằng danh con này. Quỳ xuống. Ngươi đánh ta làm gì? Đánh ngươi, ta còn muốn băm ngươi ra đấy. Thằng danh con, ngươi biết ngươi đã gây ra họa lớn cỡ nào không hả? Ba, ta gây ra họa gì? Quỳ xuống. Còn dám cãi lại? Nghe cho kỹ đây, người đứng trước mặt ngươi là thiên kim tiểu thư Đoạn gia ở Thượng Kinh, Đoạn Chỉ Yên. Sở tiên sinh, Đoạn Chỉ Yên chắc chắn là tìm ngươi đấy. Chúng ta đi trước thôi, nếu không lát nữa sẽ rất phiền phức. Cũng được. Ba đang đùa ta sao? Bây giờ ta còn hơi sức đâu mà đùa với ngươi. Họ Thành, Sở Lăng Phong, vội vàng đi đâu thế? Thấy Đoạn tiểu thư tới, sợ rồi. Quách Hạo, ngươi có biết ngươi rất biết cách đi vào đường cụt không? Quách Hạo tự cho mình là thông minh. Đến bây giờ rồi mà ngươi vẫn không nhìn rõ tình hình sao? Sở tiên sinh muốn đi là để lại cho các ngươi Quách thị một con đường sống đó. Đến giờ mà ngươi vẫn chưa ngậm được cái mồm thối của ngươi lại. Ta dựa vào cái gì mà phải ngậm miệng? Hiện giờ Đoạn tiểu thư vừa đến, có thể chứng minh những gì Quách Hạo ta nói không sai. Quách Hạo, Đoạn thị ta có thể làm chỗ dựa cho ngươi. Quả thực là thứ để ngươi lấy ra khoe khoang. Tiếc là ngươi dùng sai chỗ rồi, lại càng dùng sai người. Đoạn tiểu thư, ý gì? Ngươi bây giờ vẫn chưa nhìn ra mức độ nghiêm trọng của sự việc sao? Mối quan hệ giữa Đoạn tiểu thư và Sở tiên sinh không hề tầm thường. Người đó gây ra chuyện lớn rồi đấy. Không thể nào. Đoạn tiểu thư là thiên kim tiểu thư của Đoạn gia, còn thằng nhãi này chỉ là một tên giao hàng bẩn thỉu, một người trên trời, một kẻ dưới đất, làm sao có thể ở bên nhau được? Có đánh ngỏm ta cũng không tin. Ngươi mau im đi. Mau quỳ xuống cho ta. Quỳ xuống dập đầu xin lỗi Sở tiên sinh. Ba, bảo con quỳ xuống trước Đoạn tiểu thư. Con nhận. Nhưng bảo con quỳ cho tên giao hàng bẩn thỉu này không thể nào. Để ta nói cho người biết tại sao. Bởi vì hắn là vị hôn phu của Đoạn Chỉ Yên ta. Vị hôn phu, Sở Lăng Phong. Người rốt cuộc là ai? Tại sao lại có quan hệ với Thượng Kinh Đoạn thị? Mấy hôm trước ta gặp hắn vẫn còn là tên giao hàng bẩn thỉu, mới có mấy ngày đã trở thành người trên người rồi. Phải, ta đã ở bên tên phế vật này 3 năm rồi. Hắn vẫn luôn là cái dạng bẩn thỉu này. Sao có thể có địa vị cao như vậy được? Đó là do các ngươi không biết nhìn người. Nếu ta biết trước các ngươi đối xử với Sở ca ca của ta như vậy, thì kết cục của các ngươi sẽ không chỉ dừng lại ở đây. Chiếc nhẫn này lại bị ngươi giấu đi sao? Thứ tốt như vậy mà vứt đi thì tiếc quá. Lưu Bội Bội, ngươi còn nhận ra chiếc nhẫn này không? Nếu ta nói cho ngươi biết nó chính là Minh Châu trị tâm thật thì sao? Ngươi thân là nữ nhân mà lại không biết xem hàng. Thảo nào lại bị tên rác rưởi Quách Hạo này đùa dẫn cho xoay vòng vòng. Không thể nào. Không thể nào, anh yêu. Em biết anh vẫn còn yêu em mà. Cho em thêm một cơ hội nữa. Chỉ một lần thôi, lẳng lơ. Không biết điều. Sở tiên sinh, ngươi muốn xử lý ả ta thế nào? Người đàn bà này tâm địa xấu xa, giữ lại trong thương giới cũng là một mối nguy hại. Lưu Bội Bội, từ hôm nay trở đi, thương giới Hải Thành sẽ phong sát ngươi. Sẽ không có ai dám dùng ngươi nữa. Nếu muốn sống sót thì tự tìm đường ra đi. Sở Lăng Phong, ngươi không thể đối xử với ta như vậy. Sở Lăng Phong. Quách Hạo, nếu ngươi không muốn ta đi, vậy ta sẽ ở lại tính sổ rõ ràng với ngươi. Đừng. Sở tiên sinh, ta cầu xin ngươi hãy tha cho ta. Nếu ta biết ngươi hai vị có quan hệ như thế này, dù có ngỏm thì ta cũng phải ngăn thằng nghịch tử này lại. Quách Biêu, muốn trách thì trách ông dạy con không nên thân.
sinh ra cái thứ con trai ngạo mạn này. Ở ngoài tác quái, cho dù chúng ta không truy cứu ông thì Đoạn tiểu thư cũng sẽ không tha cho các ông đâu. Đúng vậy, dám đắc tội với Sở ca ca của ta, còn muốn toàn thân trở ra sao? Lạc Thành, có, truyền lệnh xuống. Từ hôm nay trở đi, Thượng Kinh Đoạn thị chúng ta cắt đứt mọi hợp tác với Quách thị. Nếu để ta biết ai ở Thượng Kinh còn dám qua lại với Quách thị thì đừng trách ta, Đoạn Chỉ Yên trở mặt. Vâng tiểu thư. Hắc Kim quốc tế cũng đồng thời tuyên bố, từ nay về sau, ai trong giới thương nhân Hải Thành dám giúp đỡ Quách thị chính là đối đầu với Hắc Kim. Đặc biệt là Triệu gia và Viên gia các người. Đều nghe rõ chưa? Vâng, chúng ta tuyệt đối không nhúng tay vào. Chỉ trong một đêm, 3 ông lớn Hải Thành liền tan rã. Thật đáng tiếc. Xong rồi. Cơ nghiệp mấy chục năm của Quách thị ta đều bị thằng nhóc thối này hủy hoại trong chốc lát. Không thể nào, ta không tin. Ta không phục. Người đâu? Lôi bọn họ ra ngoài. Cơ nghiệp mấy chục năm. Không thể nào. Đoạn tiểu thư, Thành tổng, trò hề hôm nay coi như đã kết thúc. Chuyện sau này ta sẽ không tham gia nữa. Ta không quan tâm người đứng sau ngươi là ai, nhưng ván cờ mà ông của ta thua, ta nhất định sẽ giành lại. Về sau các người phải cẩn thận đấy. Sở ca ca, cáo từ. Sở Lăng Phong, chúng ta đi. Thiếu gia, ngày tháng sau này sẽ khó khăn rồi. Sở ca ca, sao anh lại tránh mặt em? Đoạn Chỉ Yên, người buông ra, ta không muốn. Anh là vị hôn phu của em mà. Đoạn Chỉ Yên, giữa chúng ta không còn khả năng nữa rồi. Tại sao? Trước đây chúng ta rõ ràng rất hòa hợp. 10 năm trước, 4 đại gia tộc các người lợi dụng ta, hãm hại ta, đuổi cùng xử tận. Ngay cả tờ hôn ước này cũng đầy mưu tính. Đoạn Chỉ Yên, nếu ông người thực sự muốn người gả cho ta thì đã không hại nhà ta tan cửa nát nhà. Nhưng mà, Đoạn tiểu thư, ngươi làm như vậy hình như không ổn lắm. Chuyện của ta và Sở ca ca thì liên quan gì đến ngươi? Đương nhiên là có liên quan. Sở tiên sinh là cố vấn ta bỏ ra số tiền lớn mới mời được, không phải đến đây để ngươi tán tỉnh yêu đương. Sở Lăng Phong, chúng ta đi. Mộ tổng, cảm ơn ngươi vừa rồi đã giúp ta giải vây. Rốt cuộc ngươi còn giấu ta bao lâu nữa? Ngươi nắm quyền sau lưng Hắc Kim. Ngươi đang nói gì vậy? Chỉ vì ta quen biết Thành Nham mà ngươi đã kết luận như vậy thì quá vội vàng rồi đấy. Có thể khiến Thành Nham kính trọng đến vậy, lại có quan hệ không tầm thường với Thiên Kim Đoạn gia. Ở Hải Thành này, ngoài người đứng sau Hắc Kim, ta không nghĩ ra ai khác. Đó cũng chỉ là suy đoán của ngươi thôi. Mộ tổng, đây là làm gì vậy? Ta còn chưa kịp tạo dáng ngầu một chút. Sở Lăng Phong, tốt nhất là ngươi đừng lừa ta. Thiếu gia, ở Thượng Kinh gửi tin về, Phương gia đã bị chúng ta bao vây toàn diện. Chỉ cần ngươi lên tiếng một câu, Phương gia sẽ... Tốt lắm. Tiếp theo chỉ chờ cá cắn câu. Về rồi sao? Nhìn bộ dạng của con, hội nghị thượng đỉnh tối nay không được suôn sẻ lắm. Ông nội, người rõ ràng biết hết mọi chuyện, còn giả vờ hỏi. Vị Sở tiên sinh kia rốt cuộc có quan hệ gì với ngươi? Chẳng lẽ là cháu rể của ta sao? Ông nội, người nói gì vậy? Đúng rồi, ta vừa định hỏi thăm về một người. Người xem, người này ông nội có quen không? Đây chính là vị Sở tiên sinh kia. Trông cũng được đấy chứ. Con chọn ngày đưa hắn về cho ta xem mặt. Ông nội có thể nghiêm túc một chút không? Mà này, ông nội thật sự không quen hắn sao? Tại sao ta phải quen hắn? Dư Hoa, ngươi thấy có điểm gì kỳ lạ sao? Rốt cuộc là sao vậy? Toàn bộ giới thương nhân Hải Thành chỉ có ông nội từng gặp người đứng sau Hắc Kim.
Chẳng lẽ Sở Lăng Phong thật sự không phải hắn? Ngươi đang nghi ngờ hắn là người đứng sau Hắc Kim? Đừng lãng phí thời gian nữa, cháu gái ngoan của ta. Người đứng sau Hắc Kim quốc tế này ta thật sự chưa từng gặp. Cái gì? Không thể nào. Nếu ngay cả ông nội cũng chưa từng gặp, vậy người đánh cờ với ông nội là ai? Thực ra hôm đó chỉ có một mình ta ở đó. Còn về người đứng sau bí ẩn kia, xem ra vẫn chưa đến lúc lộ diện. Xem ra Hắc Kim còn rất nhiều bí mật. Vị Sở tiên sinh này, tuy ta chưa từng gặp, nhưng ta cảm thấy hắn nhất định là một nhân vật phi phàm. Ngươi phải nắm chắc cơ hội. Ông nội yên tâm, ta tự biết chừng mực. Tập đoàn Mộ Thị chúng ta ở Hải Thành đã 50 năm rồi. Lễ kỷ niệm sắp đến. Giờ đây thương giới Hải Thành lại nổi sóng. Cháu gái, ngươi phải cẩn thận. Yên tâm đi ông, không ai có thể làm hại Mộ Thị chúng ta. Đồ vô dụng, đắc tội ai không đắc tội, lại đi đắc tội với người thượng kinh. Hơn nữa còn là vị hôn phu của Đoàn tiểu thư. Ta khó khăn lắm mới leo lên được mối quan hệ thượng kinh này, giờ đều bị ngươi phá hỏng hết rồi. Ba, chuyện này không trách ta được. Ai mà biết được thằng nhãi họ Sở kia giả heo ăn thịt hổ, ta cũng đâu muốn chọc vào hắn. Thôi đi, giờ đây thương giới Hải Thành lại nổi sóng. Số mệnh, đây chính là số mệnh của hai cha con ta. Sau này chắc chắn không thể trụ lại ở Hải Thành được nữa. Vẫn nên đổi chỗ khác, tìm đường mưu sinh thôi. Cha, ta không cam lòng. Tại sao nhà họ Quách chúng ta lại phải làm vật hy sinh? Cơn giận này ta nuốt không trôi. Nuốt không trôi cũng phải nuốt. Ngươi phải biết rằng bọn họ đều là những kẻ có quyền có thế. Lần này không đuổi cùng xử tận hai cha con chúng ta đã là may lắm rồi. Chẳng lẽ ngươi còn có cách nào khác sao? Dĩ nhiên là có cách. Thượng kinh vẫn chưa từ bỏ các người. Phương công tử lặn lội đường xa từ Thượng kinh đến đây là để xem trò cười của chúng ta sao? Quách Hạo, ta biết hai cha con các người đang uất ức lắm, nhưng sự xuất hiện của ta, mọi việc sẽ có chuyển biến. Phương công tử nói vậy là có ý gì? Phải biết rằng người cắt đứt đường sống của chúng ta chính là Đoạn Chỉ Yên của tứ đại gia tộc các người. Bây giờ lại chạy đến làm người tốt, rốt cuộc là có ý gì? Đừng nóng vội. Tính tình Yên Nhi vẫn luôn tùy hứng, nhưng cô ấy không thể đại diện cho thái độ của tứ đại gia tộc. Lần này ta đến chính là muốn bàn lại với các người về việc hợp tác. Hợp tác? Phương công tử lời này là ý gì? Dĩ nhiên rồi, chuyện của các người Thượng kinh đã biết. 4 vị trưởng lão rất lo lắng, nên chuẩn bị một mẻ hốt gọn giới thương mại Hải Thành. Cho dù là Hắc Kim hay Mộ Thị đều sẽ bị thâu tóm hết. Đến lúc đó, tứ đại gia tộc chúng ta sẽ tiến cử 2 người làm người đại diện. Khi ấy, 2 người sẽ là người đứng đầu Hải Thành. Phương công tử, e rằng sự việc không như ngươi nghĩ đơn giản như vậy đâu. Chưa nói đến chuyện Hắc Kim quốc tế còn có một đại lão đứng sau chưa xuất hiện. Chỉ riêng Mộ Thị tập đoàn chúng ta cũng đã khó đối phó rồi. Hiện tại bên cạnh lại có thêm một vị phò mã của Thượng kinh hỗ trợ. Đừng nói là ngươi. Khó chơi, thật sự khó chơi. Ý ngươi là Sở Lăng Phong? Đúng, chính là hắn. Ta đến đây chính là vì chuyện này. Hắn chỉ là một tên lang bạt không trốn dung thân ở Thượng kinh, không đáng lo ngại. Sao lại nói vậy? Nói thật cho ngươi biết, Sở Lăng Phong từ 10 năm trước đã bị giới thương mại Thượng kinh phong sát, giờ đang chạy trốn khắp nơi. Hiện tại dựa vào Mộ Thị cũng chỉ là tìm được chỗ sống lai lát qua ngày thôi. Diệt hắn dễ như trở bàn tay. Tuy nói vậy, nhưng về phía Đoạn tiểu thư thì phải giải thích thế nào đây? Dù sao hai nhà bọn họ cũng có hôn ước. Ngươi có thể hỏi Đoạn lão ra xem, hôn ước này lão nhân gia có thừa nhận không? Chỉ là thủ đoạn mà thôi.
Giá trị của Sở Lăng Phong đã sớm bị chúng ta vắt kiệt rồi. Hoan nghênh quý vị. Tiệc mừng 50 năm tập đoàn Mộ Thị. Chư vị, hoan nghênh mọi người đến tham dự đại điển kỷ niệm 50 năm thành lập Mộ Thị tập đoàn của chúng ta. Mộ đại tiền ta tung hoành thương giới 50 năm. Nay được chứng kiến ngày viên mãn này, cũng coi như an tâm rồi. Nào, ta kính mọi người một ly, cung hỉ Mộ Thị tập đoàn 50 năm đại điển. Mộ lão, người cả đời oai hùng, đã sớm khiến lớp hậu bối chúng ta kính ngưỡng. Tuy Hắc Kim quốc tế của ta từng là địch thủ của Mộ Thị, nhưng sự kính nể và ngưỡng mộ của ta đối với ngươi là hoàn toàn xuất phát từ đáy lòng. Ly này, ta thay mặt Hắc Kim quốc tế kính ngươi. Nào. Thành tổng, cảm ơn ngươi. Ngươi thật có lòng. Sao Sở tiên sinh vẫn chưa tới? Sở Lăng Phong và Mạnh Vãn này rốt cuộc đang giở trò quỷ gì vậy? Ta thấy cái tên họ Sở kia e rằng không dám đến đâu. Phụ tử Quách thị hôm nay đích thân tới cửa, chắc hẳn lại không có ý tốt gì rồi. Thành tổng, nơi này không phải là sân nhà của Hắc Kim các ngươi. Ta hy vọng ngươi bớt xen vào việc của người khác. Khách không mời mà đến. Ta nhớ ta không hề mời các người. Phải đó, Quách gia chúng ta rời xa suốt rồi, chỉ đành tự tiện đến thôi. Hơn nữa, hôm nay là ngày trọng đại như vậy, làm sao chúng ta có thể không bày tỏ chút lòng kính trọng đối với Mộ lão được. Vì vậy hôm nay đặc biệt chuẩn bị một món quà lớn, mong Mộ lão nhất định phải nhận cho. Ai thèm thứ của các người, mang đi cho khuất mắt ta. Đến đều là khách, hôm nay Mộ Thị ta làm chủ, nào có đạo lý đuổi khách. Người đâu, sắp xếp chỗ ngồi cho hai cha con bọn họ. Không cần khách sáo như vậy. Làm gì mà phiền phức thế Mộ lão. Chúng ta hôm nay chỉ đến tặng quà thôi. Quách Hạo, dâng lễ lên. Mạnh Vãn tìm gì vậy? Sở Lăng Phong, sao ngươi lại ở đây? Hoảng gì chứ? Có phải đánh rơi đồ gì không? Có cần ta giúp không? Không cần. Mộ tổng bảo ta lên đây giúp cô ấy lấy ít đồ, ta đi ngay đây. The film was translated and narrated by M Media. Mộ lão, món quà lớn này ngươi có thích không? Phụ tử Quách thị điên rồi sao? Ai lại đi mừng thọ mà tặng đồng hồ chứ? Đúng vậy. Mọi người biết đây là đồng hồ gì không? Đây là một cái đồng hồ quải lắc cổ. Vậy chẳng phải ý của nó là Mộ Thị tập đoàn già rồi, sắp tàn sao? Các người rốt cuộc có ý gì? Các người quá đáng quá rồi. Cho dù trả thù cũng không thể trả thù lên đầu Mộ Thị. Đánh bại các người là Hắc Kim và Đoạn Thị ở Thượng Kinh. Các người là không tìm được kẻ thù, hay là cố tình diễn trò cho chúng ta xem? Đừng vội, Thành tổng. Hôm nay san bằng Mộ Thị trước, tiếp theo sẽ đến lượt ngươi. Ngươi thật buồn cười. Quách thị các người đang vật vờ qua ngày rồi. Lấy đâu ra cái gan hùng đó vậy? Nếu là khiêu chiến, Mộ Thị ta tiếp nhận. Nếu là uy hiếp, thì đừng trách lão già này đuổi các ngươi ra ngoài. Hai cha con các ngươi cũng khá tin tưởng đấy. Sở Lăng Phong,
Cái đồng hồ này còn là đồ cổ nữa. Sở Lăng Phong. Hai người đi đâu vậy? Sao giờ mới tới? Theo ta được biết, Thượng Kinh Mạnh Thị ngày trước có một đứa con gái bị bỏ rơi ở Hải Thành. Chỉ là không biết người này là ai, rốt cuộc có chịu sự khống chế của Thượng Kinh hay không. Sở Lăng Phong, ta còn tưởng tin tức gì bị lộ nên không dám đến nữa chứ. Hai cha con các ngươi đều ra nông nỗi này rồi mà vẫn còn nhìn chằm chằm vào ta sao? Thằng nhóc nhà ngươi đừng có quá kiêu ngạo. Quách Biêu, thái độ của ngươi hôm nay không bằng lúc ngươi quỳ xuống trước mặt ta đâu. Đã đến tặng quà rồi thì chúng ta phải vui vẻ chứ. Tuy nói hai người năng lực bình thường, nhưng trò nịnh hót vẫn rất được đấy. Ví dụ như món quà này, tặng rất hoàn hảo. Sở Lăng Phong, ngươi có biết tặng đồng hồ có nghĩa là gì không? Mộ lão, ý nghĩa của món quà này rất tốt. Ta nghe nói chiếc đồng hồ cổ này chế tác tinh xảo, 100 năm chưa từng dừng quay. Đây chẳng phải là chúc Mộ Thị tập đoàn trở thành doanh nghiệp 100 năm sao? Sở tiên sinh nói đúng. Tấm lòng này, lão già này xin nhận. Quách Hạo, với cái trí thông minh của ngươi thì đừng ra ngoài làm trò cười cho thiên hạ nữa. An phận làm một cậu ấm chẳng phải tốt hơn sao? Còn ngươi nữa, Quách Biêu, với trí thông minh của con trai ngươi, sao ngươi dám để nó ra ngoài vậy? Cười cái đầu nhà ngươi. Thằng nhóc nhà ngươi đắc ý cái gì? Cũng chỉ dựa hơi Đoạn tiểu thư giúp ngươi một lần thôi. Sao? Thật sự cho mình là cái thá gì rồi sao? Đúng vậy. Sở Lăng Phong, ăn bám mà bày đặt. Đối phó với phụ nữ, ngươi cũng có tài thật. Xem ra các ngươi bất mãn với ta lắm nhỉ? Thật nực cười. Hai cha con các ngươi e rằng còn chưa biết mình đã đắc tội với loại người nào đâu. Cho dù không có Đoạn tiểu thư, năng lực của Sở tiên sinh cũng không phải thứ các ngươi có thể sánh bằng. Ta khuyên các ngươi nên tự biết thân biết phận, đừng gây thêm chuyện thị phi nữa. Không sao, ta muốn nghe xem bọn họ có ý kiến gì với ta. Bọn họ chỉ là lũ hề nhảy nhót thôi. Hai cha con bọn họ ra nông nỗi này cũng là tự làm tự chịu. Mộ tiểu thư, tâm trạng người tốt thật đấy. Còn có tâm trạng nói mát nữa. Mộ Thị tập đoàn của các người hôm nay sẽ tiêu tùng. Ăn nói ngông cuồng. Ta không nhớ mình đã đắc tội với ai, chỉ tiếc là các người lại bao che cho một tên tội đồ của Thượng Kinh. Cái loại như hắn, đến cả làm rể Đoạn gia cũng không xứng. Vậy thì sao? Đây là Hải Thành. Chúng ta đã thuê Sở tiên sinh thì sẽ cho hắn đủ sự tín nhiệm. Không phải ai cũng giống bọn người các ngươi xung nịnh A-dua. Chúng ta thuê Sở tiên sinh, tự nhiên biết năng lực của hắn. Bọn người các ngươi còn không xứng nói về hắn. Lão già, ngươi có phải đã lú lẫn rồi không? Trước khi dùng người cũng không điều tra trước. Người này chỉ sẽ cho tập đoàn Mộ Thị các ngươi mang đến tai họa diệt vong. Hỗn xược, dám sỉ nhục Sở ca ca của ta. Ta thấy hai cha con các người là không muốn sống nữa rồi. Chị Yên, sao ngươi còn ở Hải Thành? Ta đã biết hai tên rác rưởi này sẽ không chịu bỏ qua đâu. Ta sợ chúng gây phiền phức cho ngươi nên mới ở lại. Đoạn tiểu thư, ngươi tốn công vô ích. Có kẻ không biết điều. Hay là ngươi theo ta đi? Ngươi là cái thứ gì cũng dám ở đây ăn nói hàm hồ? Đoạn tiểu thư, Quách mỗ đã để mặt ngươi lắm rồi. Trước đây ngươi khiến Quách gia ta cắt đứt quan hệ với Thượng Kinh, bây giờ còn muốn thế nào nữa? Cho dù ngươi là người Đoạn gia cũng không thể làm quá đáng như vậy chứ. Quá đáng. Đắc tội với Sở ca ca của ta, ta không đuổi cùng xử tận các người. Đã là nhân từ hết mức rồi, còn dám ở đây sủa bậy. Đoạn tiểu thư, hắn ta có đức hạnh gì mà để ngươi lẽo đẽo theo sau hắn vậy? Quách Hạo, miệng mồm tốt nhất là giữ cho sạch sẽ, nếu không đừng trách ta không khách khí. Làm màu, cứ tiếp tục làm màu đi, Sở Lăng Phong. Nếu không có Đoạn tiểu thư, ngươi chỉ là cái rắm có mắt như mù. Ta nói thật cho các người biết, nếu các người đắc tội với Đoạn tiểu thư thì còn đường sống. Nếu các người đắc tội với Sở tiên sinh đến cùng thì sẽ ngỏm không có chỗ chôn đâu. Sở Lăng Phong ơi Sở Lăng Phong, ta thật sự đã xem thường ngươi. Không chỉ tập đoàn Mộ Thị, ngay cả Hắc Kim quốc tế ngươi cũng chơi đùa trong lòng bàn tay.
Ngươi sờ lên lương tâm mình mà hỏi, bản thân có thấy áy náy không? Quách Hạo, có gì thì nói thẳng. Vòng vo Tam Quốc làm gì? Được. Vậy hôm nay ta sẽ vạch trần bộ mặt giả dối của ngươi. Hắn, Sở Lăng Phong, là ôn thần bị thương mại thượng kinh phong sát. Sự tồn tại của hắn chỉ sẽ tạo thêm gánh nặng cho Hải Thành. Quả nhiên, rõ ràng có quan hệ với thượng kinh. Vậy mà quanh năm suốt tháng lăn lộn ở Hải Thành, thì ra là bị các đại lão thượng kinh liên thủ phong sát. Nếu đã như vậy, tập đoàn Mộ Thị nếu chứa chấp hắn, chẳng phải sẽ gặp xui xẻo sao? Thằng nhãi nhà ngươi cười cái gì ở đây? Ta cười các ngươi ngu xuẩn, bị người ta lợi dụng mà còn không tự biết. Hai cha con các ngươi tốt nhất nghe ta một lời khuyên. Biết chuyện này đối với các ngươi không có lợi ích gì. Chuyện phiền phức mà Sở tiên sinh gây ra còn nhiều hơn thế này nhiều. Nếu các ngươi thật sự dính vào, chỉ là quân cờ bỏ đi trong trận quyền mưu này thôi. Một kẻ phế vật bị 4 đại gia tộc nhắm vào, có thể làm nên sóng gió gì? Hai cha con nhà họ Quách này đầu óc thật sự không được tốt lắm. Nói nhiều vô ích. Quách Hạo, tuy ta biết ngươi không thông minh, nhưng ta cũng không ngờ ngươi ngu xuẩn đến mức thấp kém như vậy. Hôm nay thật là mở mang tầm mắt cho ta. Mộ tiểu thư, sự việc không đơn giản như ngươi nghĩ đâu. Ngươi là người đầu tiên bao che cho hắn. Nếu như thượng kinh truy cứu xuống, Mộ ra các người xong chắc. Quách Hạo, ngươi lấy đâu ra tự tin mà nói khoác như vậy? Nếu như bên thượng kinh thật sự có bản lĩnh, ngươi nghĩ Sở ca ca còn có thể đứng ở đây sao? Đoạn tiểu thư, ngươi thật biết cách cổ vũ tinh thần người khác, dập tắt uy phong nhà mình. Nếu để lão gia nhà ngươi biết được, ông ấy có thể không đau lòng sao? Ta chỉ đang trình bày sự thật thôi. Cho dù ông nội ta đến cũng sẽ như vậy. Khôi hài, thật là khôi hài. Phải biết 4 vị lão già ở thượng kinh, người nào cũng thần thông quảng đại. Bọn họ đều là đỉnh cao của giới thương mại hoa hạ, làm sao có thể coi trọng thằng oát con này chứ? Cái này thì các người không biết rồi. Thật ra Sở ca ca chính là thiên tài, xuất hiện chấn động giới thương mại 10 năm trước, là cường long chân chính, có thể nghiền nát 4 đại gia tộc. Khó trách Đoạn Chỉ Yên lại bằng lòng hạ thấp thân phận mà bám theo. Hóa ra Sở Lăng Phong này lại có một quá khứ huyền thoại như vậy, phong hồi lộ chuyển. Không ngờ thiên tài như vậy lại xuất hiện ở Hải Thành. Ông nội ngươi, khó trách lúc trước khi ta gặp Sở tiên sinh, ta đã cảm thấy trên người hắn có một khí chất phi phàm. Không ngờ lại chính là người 10 năm trước khuấy đảo phong vân giới thương mại thượng kinh, đảo trời lật biển, giờ đang ở ngay trước mặt ta. Sở tiên sinh, Mộ lão, ngươi quá lời rồi. Nói ra thì ta còn phải cảm ơn ngươi. Nếu không phải nhờ ngươi, ta cũng không thể đưa Sở tiên sinh vào Mộ thị. Hai cha con các người cũng coi như đã làm một việc tốt cho giới thương mại Hải Thành. Sự lợi hại của Sở ca ca, ngay cả ông nội nhìn thấy cũng phải kiêng dè 3 phần. Quách Hạo, các người bây giờ còn cảm thấy đã nắm rõ tình hình của ta chưa? Sự ngu xuẩn của các người chỉ khiến Quách gia càng lún càng sâu. Hay lắm. Chó nhà có tăng nói năng đúng là mạnh miệng. Sở đại thiếu gia, đã lâu không gặp. Phương thiếu gia, ngươi cuối cùng cũng đến rồi. Cái này hình như không giống với kế hoạch chúng ta đã bàn bạc trước đó lắm. Không sao, chỉ mới bắt đầu thôi. Vở kịch hay còn ở phía sau. Phương Thiên Họa, sao ngươi lại tới đây? Yên Nhi, ta đến đón ngươi về nhà. Ta không về. Ta vất vả lắm mới tìm được Sở ca ca. Ta muốn ở cùng hắn. Mộ tổng, Sở Lăng Phong khăng khăng làm theo ý mình, không bằng giao hắn cho thượng kinh. Như vậy cũng có thể bảo toàn cơ nghiệp của Mộ thị chúng ta. Ngu xuẩn, người thật sự cho rằng giao Sở Lăng Phong ra là có thể cùng người của tứ đại gia tộc bắt tay giảng hòa sao? Mục đích thực sự của bọn họ là toàn bộ Hải Thành, định kéo cả giới thương nghiệp Hải Thành chúng ta xuống nước. Chư vị, nghe ta khuyên một câu. Hiện tại Phương công tử đang công khai khiêu khích, chúng ta nên đứng về phía Sở công tử, cùng nhau chống lại kẻ địch. Mộ lão gia tử, ngươi nói thật nhẹ nhàng. Ngươi sẽ không nghĩ rằng tất cả mọi người có mặt hôm nay đều là người của Mộ thị chứ?
E rằng trong mắt ông, bọn họ cũng chỉ là bia đỡ đạn thôi. Đừng nói bậy. Nếu ông nội ta đã nói rồi, thì nhất định sẽ bảo đảm an toàn cho mọi người. Chỉ là một bên tình nguyện thôi. Thực lực của Phương gia ai cũng thấy rõ. Thiếu gia, sự đã đến nước này, ta không thể không nói. Sở tiên sinh chính là chủ nhân của ta. Hắn chính là người nắm quyền cuối cùng của Hắc Kim quốc tế. Không thể nào. Quách Hạo, với cái trí thông minh của ngươi thì nên sớm về nhà chơi đồ hàng đi thôi. Lần trước ta đã ám chỉ rõ ràng rồi. Ngươi từng là quản lý cấp cao của Hắc Kim, thế mà ngươi lại không nhận ra. Ngươi đúng là đồ ngu ngốc. Khó trách ngươi chỉ là một kẻ bị người ta lợi dụng. Ngươi, ta nhớ ra rồi. Ta đã nói là hình như đã gặp ngươi ở đâu đó rồi. Ngươi là quản gia của Sở Lăng Phong phải không? Phương công tử, hôm nay ngươi đến đây cũng đã đủ oai phong rồi. Ta khuyên ngươi nên tự biết thân biết phận, kẻo bị người ta đập vỡ đầu. Về không biết ăn nói thế nào. Sở Lăng Phong, ngươi sớm thừa nhận thì chẳng phải mọi chuyện đều êm đẹp sao? Mộ tổng, ta không cố ý giấu ngươi, chỉ là thời điểm chưa đến. Kế hoạch của ta vẫn chưa thành hình. Được, lần này ta tha thứ cho ngươi, chút nữa rồi tính sổ với ngươi. Quả đúng là người giỏi còn có người giỏi hơn. Núi cao còn có núi cao hơn. Sở tiên sinh quả thật là người liệu sự như thần. Ta thật sự bội phục. Nếu ta đoán không lầm, cảnh tượng hôm nay cũng nằm trong dự liệu của ngươi. Mộ lão nói đùa rồi. Đối phó với loại người này cũng không cần phải tính toán gì. Nực cười quá Sở Lăng Phong. Khẩu khí của ngươi có phải quá lớn rồi không? Ta khuyên ngươi, cơ hội chỉ có một lần, ngươi nên suy nghĩ cho kỹ. Vậy hôm nay ta khuyên ngươi một câu, ngay lập tức cụp đuôi lại, cút về Thượng Kinh. Nếu không hôm nay chính là ngày diệt vong của Phương gia các ngươi. Nếu ngươi đã chán sống đến vậy, ta nhất định sẽ thành toàn cho ngươi. Thông báo cho Phương gia bản bộ, bất kể giá nào, trong vòng 1 phút khiến Hắc Kim tập đoàn phá sản. Vâng. Phương Thiên Họa, ngươi quá đáng lắm rồi. Sở ca ca khó khăn lắm mới gây dựng lại sự nghiệp, ngươi nhất định phải dồn người ta vào đường cùng sao? Yên Nhi, ta làm như vậy chính là để cho ngươi biết, Sở Lăng Phong hắn căn bản không xứng với ngươi. Ai cần ngươi tự mình đa tình chứ? Người ta thích chỉ có một mình Sở ca ca thôi. Sở Lăng Phong, yên tâm, Mộ thị chúng ta sẽ không khoanh tay đứng nhìn. Ta bây giờ sẽ gọi điện thoại liên hệ với Mộ thị để chi viện cho Hắc Kim. Mộ tổng, không cần đâu. Đây là chuyện của ta. Ta muốn cho bọn họ thua tâm phục khẩu phục. Sở Lăng Phong, đến lúc này rồi, ngươi còn có thể đứng đây thản nhiên như vậy, nói năng ngông cuồng. 1 phút đã đến rồi. Sao ta không nghe được tin ta phá sản nhỉ? Ngươi vội cái gì? Bây giờ thắng bại đã định, kéo dài thêm chút thời gian thì có sao đâu. Công tử, không ổn rồi. Tài sản của Phương gia bị phong tỏa toàn bộ, đã phá sản rồi. Ngươi nói cái gì? Phương gia ta là một trong tứ đại gia tộc, sao có thể nhanh như vậy mà phá sản được? Công tử, là thật đó. Phương gia đã không thể xoay chuyển tình thế rồi. Phương công tử, chuyện gì vậy? Đậu phộng nó, làm sao ta biết chứ? Đủ rồi, kết quả sự việc đã rất rõ ràng rồi. Chẳng lẽ ngươi không muốn nói gì sao? Sở Lăng Phong, ngươi đã làm gì? Ta chỉ dự đoán được dự đoán của ngươi thôi. Từ hôm nay trở đi, chỉ cần là lĩnh vực mà Phương gia các ngươi có liên quan đến, toàn bộ tài sản thượng nguồn hạ nguồn đều do Hắc Kim chúng ta tiếp quản. 10 năm, cho dù ngươi có gây dựng lại sự nghiệp, sao ngươi có thể phát triển nhanh như vậy được? Phương công tử, làm ăn vốn dĩ chính là ngươi lừa ta gạt. Đây chính là lời ngươi nói. Chúng ta chỉ gậy ông đập lưng ông thôi. Sở Lăng Phong, tại sao ngươi chỗ nào cũng hơn ta một bậc? Phương Thiên Họa, bây giờ Phương gia đã trở thành cục diện này rồi, thắng bại đối với ngươi mà nói thật sự quan trọng đến vậy sao? Yên Nhi, ta làm tất cả những điều này đều là vì muội, đều là vì muốn được ở bên muội. Chỉ cần muội ở bên ta, ta làm gì cũng được. Muội đáp ứng ta được không? Ta cầu xin muội,
Ngươi muốn làm gì? Phương Thiên Họa, 10 năm trước, các ngươi 4 đại gia tộc liên kết lại, khiến nhà ta tan cửa nát nhà. Hôm nay ta cũng muốn cho ngươi nếm thử mùi vị này là như thế nào. Chỉ cần ngươi tha cho ta một mạng, ta sẽ không tiết lộ hành tung của ngươi. Phương Thiên Họa, ngươi đang nằm mơ giữa ban ngày sao? Tình cảnh hiện tại của ngươi, cho dù trở về Thượng Kinh, cũng chỉ sẽ trở thành trò cười cho người khác. Phương gia đã diệt vong, các ngươi đã không còn át chủ bài nào nữa, càng không có tư cách để nói điều kiện với Sở tiên sinh. Trò chơi này các ngươi thua rồi. Sở Lăng Phong, cho dù là như vậy, đám người đó cũng sẽ không buông tha cho ngươi. Ngươi không thể thắng được. Phương Thiên Họa, vậy thì cứ để bọn chúng đến đây. Năm đó 4 lão già này cũng không giữ được ta. Ai cho ngươi lá gan dám một mình đến đây? Hôm nay ta tha cho ngươi một mạng, để ngươi về báo cáo, nói cho bọn chúng biết trận chiến này không đổ máu không dừng lại. Phương Thiên Họa, hiện tại đối với 3 nhà còn lại, ngươi đã không còn bất kỳ giá trị nào. Trở về rồi tự cầu nhiều phúc đi. Tiễn khách. Đừng chạm vào ta. Ta tự đi được. Nhớ kỹ cho ta. Ta sẽ còn quay lại. Phương công tử, ngươi không thể đi như vậy được. Nếu ngươi đi rồi, hai cha con chúng ta phải làm sao? Cút. Phương công tử, chẳng phải ngươi nói sẽ bảo vệ Quách gia chúng ta sao? Hai người các ngươi tỉnh lại đi. Nhà hắn còn lo chưa xong, làm sao mà lo cho các ngươi được? Ta thấy hai cha con Quách thị này đúng là tự lấy đá đập chân mình. Thật nực cười. Thật là nỗi nhục của Hải Thành. Mọi người, nếu không phải hai người bọn họ cấu kết với Thượng Kinh, thì làm sao có nhiều chuyện rắc rối như vậy? Nên trục xuất hai người bọn họ ra khỏi đây. Trục xuất. Trục xuất khỏi Hải Thành. Sở tiên sinh, ta cầu xin ngươi rủ lòng thương, tha cho chúng ta đi. Ta xin bồi thường và xin lỗi ngươi. Tha cho chúng ta. Tha cho ngươi. Ngươi hỏi những người ở đây xem, họ có đồng ý không? Sở Lăng Phong, núp ở phía sau giả nai ăn thịt hổ. Ngươi tính là nam nhân gì? Quách Hạo, ta cho ngươi biết thân phận của ta là đã đủ nể mặt ngươi rồi. Đừng được voi đòi tiên. Câm miệng. Sở tiên sinh, ngươi xem, hiện tại hai cha con chúng ta đều quỳ xuống xin lỗi ngươi rồi. Ta cầu xin các ngươi tha cho ta đi. Sáng mai ta sẽ... Không, hôm nay, ngay đêm nay chúng ta liền nhanh chóng rời khỏi Hải Thành. Từ nay về sau không bao giờ lộ diện nữa, sẽ không ảnh hưởng đến ngươi nữa. Ngươi ngây ra đó làm gì? Còn không mau bồi lễ tạ lỗi. Nói mình sai rồi, mau nhận lỗi. Nhận lỗi. Sở tiên sinh, ta sai rồi. Ngươi nói gì? Ta nói ta sai rồi. Không nghe thấy. Ta nói ta sai rồi. Chư vị, mọi người nghĩ ta nên tha cho bọn họ không? Không thể tha. Ta Mộ Dư Hòa, đại diện Mộ thị, sẽ vĩnh viễn phòng sát hai cha con các người, trục xuất khỏi thương giới. Triệu thị tán thành, Vương thị tán thành, Trương thị tán thành. Vừa rồi ngươi còn cùng phe với ta mà. Người đâu, lôi bọn họ ra ngoài. Loan tin chuyện hôm nay ra khắp thương giới, cho bọn họ biết đây chính là kết cục của việc đối đầu với Sở tiên sinh. Sở Lăng Phong, ngươi chơi ta tiêu rồi. Được. Quả là Tiềm Long xuất nguyên. Ngủ đông xong sẽ bay vút lên trời. Thương giới Hải Thành chúng ta hoan nghênh Sở tiên sinh gia nhập, là vinh hạnh của chúng ta. Nhưng mà sau chuyện này, Thượng Kinh chắc chắn sẽ không để yên. Chúng ta vẫn nên cảnh giác thì hơn. Mộ lão, người thật sự cho rằng trong tay có Sở ca ca làm át chủ bài là có thể đối đầu với tứ đại gia tộc? Đoạn tiểu thư, lời này của ngươi là có ý gì?
Đúng rồi, ngươi là thiên kim tiểu thư của Đoạn gia thượng kinh. Lợi ích của tứ đại gia tộc đều có liên quan mật thiết đến ngươi. Chẳng lẽ bây giờ ngươi muốn đại diện Đoạn gia tuyên chiến với chúng ta? Ta chỉ muốn bảo vệ Sở ca ca. Ta không muốn tâm huyết mười mấy năm của hắn bởi vì mấy người mà đổ sông đổ bể. Đoạn tiểu thư, ý ngươi nói, ta đại khái có thể đoán ra được. Ngươi muốn nói tứ đại gia tộc thượng kinh, đằng sau còn có cao nhân. Không sai, đằng sau tứ đại gia tộc quả thật có người khác. Hơn nữa thân phận của hắn vượt ngoài sức tưởng tượng của các người. Ta không muốn vì những người như các ngươi mà lôi Sở ca ca xuống nước. Nói cho cùng, ngươi vẫn muốn dằn mặt chúng ta. Hôm nay ta nể mặt ngươi đứng về phía Sở tiên sinh nên ta mới đối xử với ngươi bằng lễ nghi. Nhưng nếu ngươi còn nói những lời này nữa thì đừng trách ta trở mặt ngay tại chỗ. Sở ca ca, ngươi cùng ta về thượng kinh đi. Đoạn tiểu thư, nếu ngươi tự mình đi thì thôi. Hắn là người nắm quyền Hắc Kim tập đoàn, lại là cố vấn cấp cao của bộ thị ta. Tại sao ngươi lại sai khiến hắn? Hơn nữa hắn và tứ đại gia tộc có mối thù máu. Ngươi như vậy thì đặt Sở tiên sinh vào đâu? Sở ca ca, ta chỉ muốn bảo vệ ngươi. Sở Lăng Phong, nếu ngươi dám đi theo cô ta, ta sẽ coi thường ngươi cả đời. Được rồi, ta tự có quyết định, nói mau. Chị yên, ta sẽ không cùng ngươi về thượng kinh. Ngươi hãy về nói với tứ đại gia tộc rằng bọn họ nếu dám đến xâm phạm, ta nhất định sẽ theo hầu tới cùng. Thôi được rồi, ngươi mau về đi. Được, nếu ngươi đã quyết định rồi thì ta cũng không miễn cưỡng. Nhưng ngươi đừng quên, ta cũng là người của tứ đại gia tộc. Ta sẽ khiến ngươi tâm cam tình nguyện quay về bên ta. Sở tiên sinh quả nhiên đại nghĩa, chúng ta nhất định nguyện đi theo. Vậy sau này thương giới Hải Thành sẽ hoàn toàn dựa vào Sở tiên sinh. Ông nội, vừa rồi Đoạn Chỉ Yên nói người đứng sau tứ đại gia tộc, hình như người có quen biết. Ta cũng chỉ là mấy năm gần đây mới nhận ra. Tứ đại gia tộc phát triển nhanh như vậy là do có một người thần bí đứng sau. Theo cách gọi của giới thương nhân, người này được gọi là Vô Danh. Vị Vô Danh này, người thật sự không quen biết sao? Không quen biết. Ngay cả tứ đại gia tộc ở thượng kinh cũng chưa từng gặp hắn. Điều đáng sợ hơn là người này dường như đang ẩn náu tại Hải Thành. Cái gì? Mộ lão, ngài không đùa chứ? Kẻ có tài thao túng quyền lực ngập trời như vậy sao lại ở Hải Thành? Ta không đùa. Người này đang ở tầng cao nhất của Trung ương quảng trường. Tầng cao nhất của Trung ương quảng trường. Đó chẳng phải là nơi ngươi và Sở Lăng Phong đối đầu sao? Hơn nữa, cả tầng cao nhất chẳng phải đều là của ngươi sao? Sao ngươi lại không biết? Tuy nói vậy, nhưng ở tầng cao nhất của Trung ương quảng trường có một căn phòng chưa từng được mở ra cho người ngoài. Và chìa khóa của căn phòng này nằm ở ngay phía trên trung tâm của tầng cao nhất. Là tấm thẻ vàng Tôn Long đang được treo lên. Chỉ có nó mới có thể mở được căn phòng này. Tuy ta đã chiếm giữ nơi đó mấy chục năm, nhưng ta không có tư cách chạm vào thứ này. Chỉ có Vô Danh mới có quyền mở nó. Nhưng nếu vì chuyện này mà lôi Vô Danh tiên sinh ra thì chúng ta tốt nhất nên nghĩ ra một kế sách vẹn toàn. Mộ lão, ngươi không cần lo lắng. Binh đến tướng chặn, nước đến đất ngăn. Phạm vào ta sẽ cho chúng thấy. Phế vật, vậy mà lại để Sở Lăng Phong qua mặt chúng ta. Ta giao Phương ra cho ngươi, thật đúng là mù mắt rồi. Phương huynh, đừng thô lỗ như vậy. Hậu bối cần thời gian để trưởng thành. Chỉ là phạm chút sai lầm nhỏ, không đến mức sai lầm nhỏ. Nếu không phải tên tiểu tử thối tha này sơ suất thì Phương gia chúng ta có rơi vào tình cảnh này sao? Cơ nghiệp to lớn bị hủy hoại trong chớp mắt, ngươi bảo ta làm sao ngồi yên được? Tứ đại gia tộc chúng ta kết giao nhiều năm, nay Phương gia gặp nạn, làm sao chúng ta có thể khoanh tay đứng nhìn? Yên tâm đi. Xem ra tên nghiệt chủng nhà họ Sở kia cũng có chút bản lĩnh. Sự đã đến nước này, hãy mời vị Vô Danh tiên sinh thần bí kia xuất sơn đi. Chúng ta và hắn ta ràng buộc lợi ích.
Hắn sẽ không khoanh tay đứng nhìn đâu. Mạnh lão nói không sai. The film was translated and Chị Yên, narrated by M. ngươi đến thăm ta, phải không? Một kẻ thất bại thảm hại thì cút xa cho khuất mắt ta. Yên Nhi, hôm nay ngươi sao vậy? Có vẻ không vui. Ông, ta không có buồn. Hôm nay ta đến là có một thỉnh cầu. Việc thỉnh vô danh tiên sinh xuất sơn không bằng giao cho ta. Yên Nhi, ngươi đừng có nói đùa. Ai nói ta nói đùa? Nay tứ đại gia tộc gặp nạn, thân là hậu bối, ta sao có thể khoanh tay đứng nhìn? Phải biết rằng thiên tài trên đời này đâu chỉ có mình Sở Lăng Phong. Yên Nhi, cuối cùng ngươi cũng đã nghĩ thông. Năng lực của ngươi không thua kém bất kỳ ai. Sở Lăng Phong căn bản không xứng. Vậy thì ngươi hãy đích thân đến Hải Thành một chuyến, thỉnh vô danh xuất sơn, dẫn theo tên phế vật này luôn đi. Dù sao ở bên cạnh ngươi, nó cũng có thể chạy vặt. Đúng, hãy mang ta theo, cho ta cơ hội chuộc lỗi. Sở Lăng Phong, ngươi là của ta, ai cũng không cướp được. Ta sẽ đánh gục tất cả sự kiêu ngạo của ngươi, rồi sau đó sẽ trói chặt ngươi, giữ bên cạnh ta. Thiếu gia, dạo này nhiều chuyện xảy ra, ngươi phải chú ý sức khỏe. Không sao, có lẽ là có kẻ nào đó nói xấu ta. Đúng rồi, có phát hiện gì không? Có tin mật báo từ Nhãn Tuyến. Trợ lý của Mộ Dư Hòa, Mạnh Vãn, đã bay đến Thượng Kinh đêm qua. E rằng cô ta sắp phản bội Hải Thành. Còn nữa, ngươi từng nói về người con gái bị Mạnh gia ruồng bỏ, có khi nào chính là cô ta không? Phải hay không thì có quan trọng gì. Cô ta chỉ là một con tốt nhỏ trên bàn cờ thôi, không thể làm nên sóng gió gì. Ván này ta vẫn nắm chắc phần thắng. Mộ Dư Hòa. Sở Lăng Phong, mau tới đây, xảy ra chuyện rồi. Xảy ra chuyện gì? Không có chuyện gì cả, chỉ là muốn gặp ngươi, không được sao? Mộ tổng, ta vội vàng chạy đến đây, kết quả là chỉ có vậy. Được rồi, ta nói cho ngươi biết. Ta nghĩ chúng ta nên đi tìm vô danh tiên sinh trước. Nhỡ đâu hắn đứng về phía chúng ta, thì Hải Thành chẳng phải sẽ được cứu sao? Sao có thể? Hắn và tứ đại gia tộc có quan hệ lợi ích, làm sao hắn lại chịu gặp chúng ta? Cứ thử xem sao. Sở đại thiếu gia, thủ đoạn cao thật. Trưởng công chúa của Mộ thị lạnh lùng băng giá, không ngờ lại nhanh chóng bị ngươi chinh phục. Phương Thiên Họa, sao lại là ngươi nữa? Bài học lần trước vẫn chưa đủ sao? Còn cuốn ghẻ nhà ngươi thật ra như đỉa. Chị Yên, sao ngươi lại đi cùng với hắn ta? Phương Thiên Họa là loại người gì? Ngươi không rõ sao? Ngươi đừng có ngậm máu phun người. Ta thật lòng với Yên Nhi, không giống như ngươi thay lòng đổi dạ. Sở Lăng Phong, ta đi cùng ai, liên quan gì đến ngươi? Yêu mà không được, lấy lùi làm tiến. Ý gì? Sở Lăng Phong, ngươi đứng trước tình cảm, ngu ngốc thật đấy. Đoạn Chị Yên, ngươi và ta đều là nữ nhân, cảm giác của ngươi ta hiểu rất rõ, nhưng ngươi như vậy sẽ tự làm tổn thương mình. Thật sự không đáng. Ai nói không đáng? Chỉ cần có thể đạt được mục đích, ta làm gì cũng cam tâm tình nguyện. Mộ Dư Hòa, ngươi có ý gì? Yên Nhi, đây gọi là giác ngộ. Cô ấy rất rõ ràng ta đối với cô ấy như thế nào. Ta sẽ dùng hành động thực tế để chứng minh với cô ấy. Cô ấy đi theo ta là không sai. Có tự tin là chuyện tốt, chỉ sợ đến cuối cùng vẫn là một mảnh trống không. Chị Yên, chúng ta là bạn bè từ nhỏ đến lớn. Phương Thiên Họa, người này không đáng phó thác. Ta nghĩ ngươi nên cân nhắc cho kỹ. Nếu hôm nay ngươi đã đưa ra lựa chọn, ta hy vọng sau này ngươi đừng hối hận. Đoạn Chị Yên, nếu ngươi đã chọn quay về gia tộc, vậy thì sau này ngươi chính là kẻ thù của ta và Sở Lăng Phong. Ngày sau gặp lại, nhất định sẽ tranh giành sống mái. Tốt, đúng ý ta. Chắc hẳn hôm nay các người đến Trung ương quảng trường này cũng là vì muốn mời vô danh tiên sinh xuất sơn phải không? Việc gì phải nói với ngươi. Vô danh tiên sinh và lợi ích của 4 đại gia tộc chúng ta ràng buộc rất sâu. Hắn sẽ không gặp các người đâu. Muốn mời hắn xuất sơn, các người quả là nằm mơ giữa ban ngày. Đúng vậy, chúng ta đã hẹn trước với vô danh tiên sinh rồi. Hôm nay đến chính là để mời hắn xuất sơn. Vì vậy ta khuyên các người vẫn nên quay về đi. Vô danh tiên sinh sẽ không gặp các người đâu. Hải Thành sắp diệt vong rồi. Mộ thị và Hắc Kim sớm muộn gì cũng sẽ trở thành vong hồn dưới chân của 4 đại gia tộc.
Làm sao bây giờ, Sở Lăng Phong? Lỡ như Vô Danh tiên sinh thật sự xuất sơn thì thật sự không có sức chống đỡ. Ngươi về báo cho Mộ lão, ta đi theo bọn họ. Đợi tin ta. Quả nhiên mắc câu. Mọi thứ đều nằm trong dự liệu. Thành Nham, đến lượt ngươi xuất hiện. Vãn bối thượng kinh Đoạn thị, Đoạn Chỉ Yên, cầu kiến. Vãn bối cầu kiến. Vô Danh tiên sinh, chúng ta là hậu bối của 4 đại gia tộc. Trước đó đã nói với ngươi, hôm nay đến bái phỏng. Vô Danh tiên sinh. Phương Thiên Họa, ngươi thật là thô lỗ. Nếu ta là Vô Danh tiên sinh, ta cũng sẽ không mở cửa cho ngươi. Sở Lăng Phong, ngươi thật là âm hồn bất tán. Ai quy định ta không thể đến đây? Tòa nhà này chẳng lẽ là của Phương gia ngươi? Sở Lăng Phong, lời ta đã nói rất rõ ràng rồi. Ngươi cứ cố tình đi theo, chẳng lẽ là muốn nghe lén? Chị Yên, mấy ngày không gặp, sao ngươi lại thay đổi thành người khác thế này? Chỉ là ta đã nghĩ thông suốt thôi. Ta trước đây không tiếc bỏ ra 10 năm cũng muốn ở bên cạnh ngươi. Vậy mà ngươi lại đối xử với ta như thế nào? Ta bây giờ sẽ không bao giờ lãng phí thời gian cho ngươi nữa. Đoạn Chỉ Yên từ nhỏ đến lớn, ta vẫn luôn xem ngươi như muội muội. Đừng nói nữa, bây giờ chúng ta đã là kẻ thù rồi. Nếu ngươi đã nói trận chiến này không đổ máu sẽ không ngừng, thì Đoạn Chỉ Yên ta sẽ đồng hành đến cùng. Bây giờ biết hối hận rồi chứ? Muộn rồi. Ta đã nói với ngươi từ lâu rồi, chỉ có ta mới có thể cho Yên Nhi hạnh phúc. Đợi 4 đại gia tộc chúng ta hủy diệt ngươi hoàn toàn, Phương Thiên Họa ta tự sẽ chứng minh ta mạnh hơn ngươi vạn lần. Họa từ miệng mà ra. Tật xấu của ngươi chính là nói quá nhiều. Sở Lăng Phong, nếu ngươi biết điều, bây giờ có phải nên tránh mặt không? Được, ta có thể tránh mặt. Dù sao Vô Danh tiên sinh cũng không có trong phòng. Giả vờ cái gì? Nói như thể ngươi có thiên nhãn vậy. Ngươi đừng hòng phá hoại kế hoạch của chúng ta. 4 đại gia tộc nếu đã thắng ngươi một lần thì có thể thắng ngươi lần thứ hai. Mời Vô Danh tiên sinh xuất sơn đã là chuyện chắc như đinh đóng cột. Ngươi đừng hòng can thiệp vào chúng ta. Không tin thì cứ thử xem. Ta chính là Vô Danh. Các ngươi tìm ta có việc gì? Bị hắn nói trúng rồi. Vô Danh tiên sinh, ngươi thật sự không có trong phòng sao? Đây đâu phải nhà giam. Tại sao ta nhất định phải ở trong phòng? Không ở trong phòng. Vậy ta xin hỏi, ngươi làm sao chứng minh thân phận của mình? Ngươi là cái thá gì? Ngươi còn dám chất vấn ta? Phương Thiên Họa, ngươi ngậm miệng lại cho ta. Yên Nhi, Vô Danh tiên sinh vẫn luôn thần bí khó lường, chúng ta không thể dễ dàng tin tưởng hắn như vậy. Nhỡ đâu hắn là người do Sở Lăng Phong phái tới giả mạo thì sao? Phương Thiên Họa, ngươi thật sự có đầu óc đấy. Nhưng ta không có rảnh rỗi như vậy tìm người giả mạo Vô Danh tiên sinh. Không ngờ 4 đại gia tộc các ngươi lại đầy nghi ngờ đối với ta. Nếu đã không tin tưởng thì việc buôn bán này cũng không thể làm được. Các ngươi đi đi. Tiên sinh, xin dừng bước. Xin thứ lỗi cho sự mạo muội của vãn bối. Chúng ta không cố ý nghi ngờ tiên sinh. Lợi ích của ngươi và 4 đại gia tộc chúng ta liên hệ mật thiết. Chúng ta cũng sợ bị kẻ gian lợi dụng, nên không thể không thận trọng. Được, các ngươi đã vượt qua bài kiểm tra của ta. Không ngờ hậu duệ của 4 đại gia tộc vẫn có đầu óc. Thẻ vàng Tôn Long. Phải, chính là thẻ vàng Tôn Long. Trên đời chỉ có một chiếc, là chìa khóa duy nhất để mở cánh cửa này. Bây giờ các ngươi tin ta rồi chứ? Yên Nhi, chiếc thẻ này chỉ có Vô Danh tiên sinh có quyền sử dụng. Thẻ vàng xuất hiện, chúng ta tất nhiên tin tưởng tiên sinh. Chắc hẳn tiên sinh đã biết mục đích chúng ta đến đây rồi chứ? Không cần nói nhiều, ta đã biết. 3 ngày nữa, tầng cao nhất của Trung ương quảng trường sẽ được mở cửa hoàn toàn. Ta cũng không ngại làm người hòa giải cho các ngươi. Các vị đi đi. Đại kế đã thành. Yên Nhi, giờ thì chúng ta có thể yên tâm rồi. Thấy chưa? Ta đã nói ngươi không thể thắng được. Phương Thiên Họa, ngươi đừng đắc ý quá sớm. Ai là người thắng cuối cùng chưa biết được đâu. Đến lúc này rồi còn cứng miệng. Không sao cả, 3 ngày sau sẽ rõ. Đúng rồi, Mộ thị chắc sắp có chuyện rồi. Không biết.
Mộ Dư Hòa có thể vượt qua cửa ải này không? Ngươi nói cái gì? Các ngươi làm gì? Mộ tổng đang xử lý công việc, không gặp khách. Ngươi chính là Mộ Dư Hòa. Thước tha đoan trang, không hề sợ sệt. Mộ đại tiền quả nhiên dạy dỗ được một cháu gái tốt. Không sai. Nếu ta đoán không nhầm, mấy vị chính là lão gia của tứ đại gia tộc. Hôm nay đột ngột đến thăm, Dư Hòa tiếp đón không chu đáo. Mời các vị ngồi. Hôm nay đột ngột tới đây là vì chuyện gì? Mộ tổng, mấy lão già chúng ta đích thân đến đây, đủ để chứng minh thành ý của chúng ta. Vậy ta nói thẳng luôn, cứ nói đừng ngại. Mộ Dư Hòa ta chưa bao giờ giấu giếm điều gì. Tốt lắm. Nha đầu, bốn chúng ta và ông nội ngươi cũng coi như từng có qua lại. Giờ chỉ vì một thằng nhóc mà làm cho tình hình căng thẳng, có phải là làm mất mặt mũi đôi bên không? Vậy theo ý các vị, Dư Hòa nên làm thế nào? Mộ tổng, hiện giờ mộ thị của các người che chở cho một kẻ gây rắc rối, sẽ rước họa vào thân đấy. Đúng vậy. Mộ thị tập đoàn dù sao cũng đã bén rễ ở Hải Thành 50 năm rồi. Nếu như vì một kẻ chẳng liên quan gì đến mộ thị mà tan nát thì thật không đáng. Thì ra là vậy. Ý của các vị ta đã hiểu. Xem ra đúng là ta đã làm sai. Người trẻ biết quay đầu là bờ, đó là điều tốt. Ông nội ngươi cũng sẽ lấy làm an ủi. Đúng vậy, đứa trẻ này có thể dạy bảo được. Thằng nhóc họ Sở đối với mộ thị mà nói không khác gì một quả bom hẹn giờ. Bỏ hắn đi, đó chính là lựa chọn đúng đắn nhất. Ta khi nào nói ta muốn bỏ Sở tiên sinh rồi? Nha đầu, ý người là gì? Ta chỉ nói ta, Mộ Dư Hòa đã làm sai. Sai chính là sai ở chỗ không nên khách sáo với các người. Nha đầu, nể mặt ngươi là cháu gái của Mộ đại tiền, mấy người chúng ta mới hạ mình xuống thương lượng với ngươi. Đây là Hải Thành, đây là Mộ thị tập đoàn. Ta nể mặt bốn người là bậc trưởng bối mới không đuổi các người ra ngoài. Ta kính các người một thước, thì đừng có chạm vào giới hạn của ta. Nha đầu, ngươi đang uy hiếp chúng ta sao? Đây không phải uy hiếp. Mộ Dư Hòa ta tuy đạo hạnh chưa sâu, nhưng dù ta có liều mạng, các ngươi cũng đừng hòng toàn mạng mà lui. Ngươi trẻ thật cuồng vọng, cũng thật nực cười. Đợi đến khi Mộ thị diệt vong, ngươi sẽ biết hôm nay ngươi đã làm một quyết định ngu xuẩn đến nhường nào. Thương nhân không bàn về thương trường, lại bày đặt nhân tình đạo nghĩa. Xem ra Sở Lăng Phong tiểu tử này thật sự đã khiến ngươi mê muội rồi. Có bản lĩnh thì cứ thử xem. Không biết nông sâu, ông nội ngươi giao Mộ thị tập đoàn cho ngươi thật sự là một sai lầm, e rằng sẽ khiến chư vị thất vọng rồi. Đây là ý của ông nội ta. Sở Lăng Phong, Mộ thị ta nhất định sẽ bảo vệ. Mơ tưởng hão huyền. Hắn, ngươi không bảo vệ được. Mộ thị, ngươi càng không bảo vệ được. Ta biết tứ đại gia tộc các ngươi thế lực ngập trời, nhưng Mộ thị ta trụ vững 50 năm, tuyệt đối không phải món đồ chơi các ngươi dễ dàng nắm trong tay. Mộ Dư Hòa, chắc hẳn thứ này ngươi rất quen thuộc nhỉ? Ta đã nắm giữ từ lâu những bí mật cốt lõi của Mộ thị các ngươi. Chỉ cần ta động động ngón tay, Mộ thị các ngươi sẽ sụp đổ tan tành. USB này sao lại ở chỗ hắn, Mộ tổng? Sự diệt vong của Mộ thị đã được định đoạt. Mạnh Vãn, ngươi và ta cộng sự nhiều năm như vậy, ta tự cho rằng ta chưa từng bạc đãi ngươi. Không thể nào là ngươi phản bội ta. Bọn họ rốt cuộc cho ngươi lợi ích gì? Mộ tổng, đều tại ngươi quá bất cẩn. Làm tốt lắm, Mạnh Vãn. Ngươi không hổ là hậu duệ của thượng tinh Mạnh thị ta. Ngươi đã quá khen. Ngươi là người của Mạnh gia. Đúng vậy. Tuy ta chỉ là một đứa con gái bị ruồng bỏ, nhưng những năm qua ta vẫn luôn nỗ lực, chính là đang đợi một cơ hội. Chờ đến khi Mộ thị sụp đổ,
ta có thể một lần nữa về làm thiên kim tiểu thư của Mạnh gia. Mạnh Vãn, bọn họ đang lợi dụng ngươi. Nếu không ngươi cũng sẽ không lưu lạc đến Hải Thành, trở thành đứa con gái bị ruồng bỏ. Đừng nghe cô ta nói bậy. Vãn Nhi, ngươi chính là cháu gái ngoan của ông nội. Ông nội, ta đương nhiên sẽ không nghe lời cô ta. Trở về Mạnh gia vẫn luôn là giấc mơ của ta. Tất cả mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta. Mộ Dư Hòa, ngươi vì một tên nhóc mà trả giá như vậy, đáng sao? Tốt, rất tốt. Ta không ngờ các ngươi lại tính kế ta sâu như vậy. Là ta sơ suất. USB này chứa đựng tất cả bí mật thương mại của Mộ thị. Hơn nữa, chúng ta cũng nhắm vào Mộ thị mà bày ra một bố cục vẹn toàn. Mộ tổng, nhận thua đi. Bây giờ ngươi cúi đầu quy hàng. Biết đâu ta có thể cầu xin ông nội. Đến lúc đó không chỉ có thể bảo toàn Mộ thị, chúng ta còn sẽ để Mộ thị một lần nữa về lại ghế lão đại thương giới Hải Thành. Câm miệng. Kẻ hai mặt như ngươi, bán chủ cầu vinh, không xứng nói chuyện với ta. Nếu đã như vậy, vậy chúng ta cũng không cần thiết còn nể nang tình cảm nữa. Vãn Nhi, ra tay đi. Vâng. Ra tay đi. Khiến Mộ thị phá sản. Ta bây giờ lập tức muốn thấy kết quả. Nha đầu, Mộ thị các ngươi rõ ràng có cơ hội tốt để một bước lên trời, lại bị chôn vùi trong tay ngươi. Đáng tiếc. Đoạn lão đầu, tất cả bộ mặt giả nhân giả nghĩa của ngươi đi. Sinh tử của Mộ thị còn chưa đến lượt các ngươi quyết định. 10 năm rồi, khí chất của tiểu tử họ Sở này lại càng thêm mạnh mẽ. Xem ra mời vô danh tiên sinh xuất sơn là một quyết định đúng đắn. Đối phó với loại kỳ tài này, chung quy không thể sơ suất. 4 lão đầu này sống cũng thật lâu. Ta vĩnh viễn không quên được tội ác tày trời mà các ngươi đã gây ra cho cha mẹ ta. Lần này, ân oán mới cũ, chúng ta cùng tính sổ. Sở tiểu tử, ngươi cuối cùng cũng xuất hiện. 10 năm không gặp, chắc hẳn đã tiến bộ rất nhiều. Đoạn lão đầu, giữa ngươi và ta không cần phải khách sáo giả tạo. Sự xuất hiện của ta chẳng phải đúng ý ngươi sao? Tiểu tử, thiên đàng có lối không đi, địa ngục không cửa cứ vào. Thật nực cười. Mấy lão già các ngươi vẫn hèn hạ như ngày nào, không thể trực tiếp ra tay với ta, liền đánh chủ ý lên người khác. Tứ đại gia tộc vẫn không hề thay đổi. Vậy thì sao? Lấy bất biến, ứng vạn biến. Đối phó với một tên nhóc miệng còn hôi sữa vừa đủ. Thật đúng là không biết rút kinh nghiệm. Mấy người các ngươi có phải đã quên nỗi sợ 10 năm trước bị ta khống chế rồi phải không? Chuyện cũ năm xưa đừng nên nhắc lại. Sở ra các ngươi năm đó dù có huy hoàng đến đâu, sự việc đến bây giờ cũng bị chúng ta đánh cho phải bỏ xứ mà đi. Đúng vậy. Năm đó là ta thua. Ta thua vì năm đó ta quá ngây thơ, tin vào những lời ma quỷ của các ngươi. Năm đó ta một mình đưa cả Sở ra lên đỉnh cao. Nếu không phải các ngươi ngấm ngầm giở trò sau lưng, Sở ra đã sớm thống nhất thương giới rồi. Phải trách là do ngươi quá dễ tin người. Thượng tinh tuyệt đối không cho phép một nhà độc đại. Năm đó ngươi quá mức nóng vội, cắt đứt chính là đường lui của chúng ta. Ta vốn tưởng Sở Lăng Phong là bị người ta hãm hại, không ngờ nguyên nhân trong đó lại phức tạp đến vậy. Vậy nên nói, thiện cận vẫn là các ngươi. Hối hận vì năm đó ta quá nhân từ, không diệt trừ các ngươi ngay lập tức. Nói khoác không biết ngượng. Sự việc đến nước này, ngươi không thấy quá muộn rồi sao? Đương nhiên là không muộn. Chỉ là các ngươi tuổi đã cao, ta sẽ cho các ngươi ngỏm được minh bạch. Thật nực cười, Sở tiểu tử. Cho dù ngươi là thiên tài, thì tình cảnh hiện tại của ngươi có thể làm gì được chúng ta? Ta biết Hắc Kim quốc tế của ngươi quy mô không nhỏ, nhưng so với tứ đại gia tộc chúng ta, ngươi chẳng là cái đinh gì. Nếu đã chắc chắn như vậy, chắc hẳn Mộ thị tập đoàn đã là vật trong túi của các ngươi rồi. Tiểu tử đừng có nói bóng nói gió. Một Mộ thị còn chưa đủ để bọn ta bận tâm. Vãn Nhi,
Sự việc thế nào rồi? Có phải là đã kết thúc rồi không? Mạnh Vãn, ta đang hỏi ngươi đó. Rốt cuộc là tình huống gì? Ông nội. Mộ thị không hề chịu đả kích. Ngược lại là Mạnh gia tổn thất nặng nề. Cái gì? Rốt cuộc chuyện này là sao? Ta không rõ. Chuyện này nhất định là Sở Lăng Phong âm thầm giở trò quỷ. Là hắn giở trò. Mạnh Vãn, bây giờ ngươi mới phản ứng lại. Có phải quá muộn rồi không? Hôm nay tất cả tình hình đều nằm trong dữ liệu của ta, cũng bao gồm cả việc ngươi phản bội Mộ thị. Sở tiểu tử, sao ngươi có thể tính toán xa đến vậy? Đây chính là nguyên nhân năm đó tại sao các ngươi không vây khốn được ta. Mạnh Vãn, rốt cuộc chuyện này là sao? Ông nội, ta thật sự không biết. Những tư liệu trong USB đều là thật. Ta không lừa ngươi. Không sai, là ta giở trò. Chỉ là đã sớm thay đổi nội dung trong USB mà thôi. Những gì các ngươi có được đều là tư liệu giả. Ta đảo ngược lại ván cờ, diệt trừ Mạnh gia các ngươi thôi mà. Khó trách hôm lễ khánh thành ngươi lại xuất hiện ở văn phòng. Thì ra tất cả đều là do ngươi thiết kế. Ngươi thật là ti tiện, Mạnh Vãn. Từ ti tiện, sao ngươi có thể thốt ra được? Ta còn đang thắc mắc, tại sao buổi tiệc tối hôm đó ngươi lại đến muộn? Thì ra ngươi đã sớm bán mạng cho bọn họ rồi. Mộ Dư Hòa, nếu không phải người đàn ông này xuất hiện, ta đã sớm thành công rồi. Sở Lăng Phong, tại sao ngươi lại phá hỏng chuyện tốt của ta, hủy diệt hy vọng của ta? Hy vọng là do tự mình tạo ra, không phải xây dựng trên việc hủy diệt người khác. Ngày đó ta xuất hiện chính là đã cho ngươi cơ hội rồi. Thì ra ngươi đã sớm biết thân phận của ta. Ta lại trở thành quân cờ của ngươi. Ngươi sai rồi. Không ai sinh ra đã là quân cờ. Chỉ là sự cố chấp của ngươi đã làm hại ngươi. Ngươi ngay cả bản thân mình cũng không yêu, làm sao có thể nhận được sự tôn trọng của người khác? Sở Lăng Phong, ngươi đúng là đồ sao chổi. Người đâu, lôi hắn ra ngoài cho ta. Thế nào, mấy lão già các ngươi đã có một người bị loại rồi, có chắc chắn còn muốn tiếp tục đấu với ta không? Sở tiểu tử, chiêu ngươi dùng thật âm hiểm. Đừng tưởng rằng chúng ta không làm gì được ngươi. Bên Yên Nhi đã thành công mời được vô danh tiên sinh. 3 ngày sau, ngươi và ta sẽ phân thắng bại. Ngày tàn của ngươi không còn xa nữa. Được, nếu đã như vậy, ta sẽ chờ xem. Chúng ta đi. Đoạn lão gia, đừng bỏ ta lại. Xin hãy mang ta đi cùng. Ta còn hữu dụng. Đồ vô dụng. Thượng kinh không thiếu thứ phế vật như ngươi. Cút đi cho khuất mắt ta. Mạnh Vãn, ngươi bây giờ không còn là người của Mộ thị nữa. Mau cút đi. Mộ tổng, xin hãy cho ta thêm một cơ hội. Mạnh Vãn, hãy giữ lại chút tôn nghiêm cho bản thân đi. Sở tiên sinh, Mộ tổng luôn nghe lời ngươi. Xin ngươi hãy nói giúp ta một lời. Cơ hội của ngươi đã hết rồi. Sở tiên sinh, nghe nói ngươi là người nắm quyền hành của Hắc Kim Quốc tế. Nay các gia tộc thượng kinh đang khí thế mạnh mẽ, xin hỏi Hắc Kim Quốc tế định ứng phó ra sao? Sở tổng, ngay vừa rồi, 4 đại gia tộc đã phát động tấn công dữ dội vào tập đoàn của ngươi. Hiện tại, tốc độ đốt tiền của Hắc Kim Quốc tế là chưa từng thấy. Hắc Kim có thể trụ được bao lâu? Chư vị, Hắc Kim Quốc tế là bộ mặt của giới thương mại Hải Thành. Chúng ta tuyệt đối sẽ không bị thượng kinh chi phối. Xin mọi người hãy tin tưởng Sở tiên sinh, tin tưởng Hắc Kim Quốc tế. Nếu đã như vậy, ta muốn hỏi Mộ tổng, kẻ thù trước đây đã trở thành đối tác hợp tác cùng nhau. Xin hỏi ngươi và Sở tiên sinh có phải đã trở thành người yêu chưa? Không. Không sai. Chúng ta thật sự đã nâng cấp thành người yêu.
Mộ Dư Hòa, người đang nói bậy bạ gì vậy? Không muốn gặp phiền phức thì hãy phối hợp cho tốt. Vậy xin hỏi, tiểu thư Đoạn thị Đoạn Chỉ Yên, người luôn dành tình cảm sâu đậm cho Sở tiên sinh, giờ ngươi đã có người mới, vậy Đoạn Chỉ Yên thì tính sao đây? Sao các người không trực tiếp hỏi Đoạn Chỉ Yên luôn đi? Cô ta không phải đang đứng đó sao? The film was translated and narrated by M Media. Ta là người của Đoạn thị, chắc chắn là đối địch với các người. Hải Thành sớm muộn gì cũng là vật trong túi của 4 đại gia tộc. Dù có người ở đây, chúng ta vẫn nắm chắc phần thắng. Nếu không tin, trong vòng 3 ngày sẽ rõ. Vậy ra, cuộc tấn công thương mại này là do người phát động. Ta chính là muốn ngươi cam tâm tình nguyện quay về bên ta. Đoạn Chỉ Yên, ngươi thật sự điên rồi. Vì yêu sinh hận lại khiến ngươi trở nên méo mó như vậy. Mộ Dư Hòa, đừng đắc ý. Sung sướng chẳng được bao lâu đâu. Chẳng mấy chốc ngươi sẽ biết bị người khác cướp mất tình yêu là tư vị gì. Được, ta sẽ chờ xem. Đúng rồi, Trịnh tiên sinh ở Trung ương quảng trường biết tin vô danh tiên sinh xuất sơn, đã nhanh chóng đến Hải Thành rồi. Nói cách khác, các người lại có thêm một đối thủ nữa. Giúp ta chuyển lời cho vị đó. Trong vòng 1 phút, ta sẽ xuất hiện trước mặt hắn. Nuôi binh ngàn ngày, cuối cùng cũng đến lượt ta ra sân rồi. Sở Lăng Phong, tình hình đã nguy cấp thế này rồi, sao ngươi còn có tâm trạng nghỉ ngơi vậy? Ngươi sẽ không thật sự bỏ cuộc chứ? Lo lắng thì có ích gì? Trịnh Vân này rất kín tiếng, không màng thế sự, lúc này lại chạy ra gây rối. Nếu hắn thật sự xen ngang vào, vậy thì chúng ta thật sự không còn hy vọng nữa. Thiếu gia đã đến. Mộ tổng, nghe thấy từ xa người đang nói xấu ta, không thích hợp lắm. Trịnh Vân, người lúc này tới đây không phải là tới hạ chiến thư trước chứ? Mộ tổng, ngươi đừng nói bậy. Thiếu gia ở đây, ta nào dám. Cái gì mà thiếu gia với không thiếu gia? Ngươi đang nói gì vậy? Thuộc hạ Trịnh Vân bái kiến thiếu gia. Sở Lăng Phong, rốt cuộc chuyện này là sao? Trịnh Vân từng là cấp dưới của Sở gia ta, chỉ là vẫn luôn được cài cắm ở Hải Thành, ít người biết mà thôi. Phải, gần đây nghe nói giới thương mại Hải Thành đã xảy ra không ít chuyện. Xem ra lần này tìm ta tới, chắc chắn là có việc muốn nhờ vả. Ta muốn người tạo ra giả tượng giá trị thị trường của Hắc Kim bị sụt giảm. Chuyện này chẳng phải đơn giản sao? Nhưng ta thấy không cần thiết. Vụ tấn công thương mại lần này không nghiêm trọng đến vậy. Với quy mô hiện tại của Hắc Kim mà nói, chuyện này giống như trò trẻ con. Trịnh Vân, lần này ra tay là Đoạn gia. Hắc Kim các ngươi dù có nhiều tiền cũng không thể so với Đoạn gia chứ. Thiếu gia, chuyện này ngươi chắc chưa nói với Mộ tổng chứ? Ngươi lại đang nói thầm gì đó? Sao lắm lời thế? Ngươi cứ nói có thể giải quyết được không? Giải quyết được, ta sẽ sắp xếp ngay. Sắp xếp truyền thông, dư luận, thay đổi hướng dư luận với tốc độ nhanh nhất. Tạo ra giả tưởng là Hắc Kim quốc tế đang thoi thóp. Trong vòng 20 phút, ta muốn cả thương giới đều biết. Trịnh Vân, kỹ thuật làm giả của ngươi càng ngày càng chuyên nghiệp, vẫn là nhờ thiếu gia dạy dỗ tốt. Thiếu gia chiêu lấy độc trị độc này dùng thật cao minh. 3 ngày, cho dù bọn họ có dùng hết sức lực cũng không tra ra được chân tướng đằng sau. Bọ ngựa bắt ve, chim sẻ rình sau. Tiếp theo thì chuẩn bị ăn một bữa thật ngon lành. Đã chuẩn bị xong hết chưa? Hôm nay nhất định không được xảy ra sai sót. Nếu không, Phương gia chúng ta sẽ bị đá ra khỏi hàng ngũ tứ đại gia tộc. Yên tâm đi ông, lần này ta nhất định sẽ lấy lại danh dự cho Phương gia chúng ta. Tốt lắm, chỉ cần ngươi không chấp nhận hòa giải với Hải Thành, vậy thì vô danh tiên sinh cũng không có lý do không đứng về phía thượng kinh. Chỉ cần hắn chịu ra tay, cho dù Sở Lăng Phong có mọc cánh cũng khó thoát. Chó ngoan không cản đường, tránh ra. Chẳng lẽ đã biết kết quả đã định hôm nay? Trong lòng không thoải mái. Phương Thiên Họa, ngươi có biết ngươi rất hèn hạ không? Sở tiểu tử, trước kia là do Phương gia chúng ta sơ suất,
mới để ngươi lén lút chui được vào khe Film hở. was translated and Về sau, narrated ngươi sẽ by không còn may mắn M. như vậy nữa. Nói như vậy, vẫn là Phương lão đầu ngươi tương đối lanh lợi. Các ngươi bất quá chỉ là quân cờ trong tay Đoạn gia mà thôi. Nếu không thì trước đây sao lại phái Phương Thiên Họa, tên đần độn này đi đơn thương độc mã chứ? Láo xược, đừng có mà chia rẽ ly gián. Chia rẽ ly gián? Được, vậy ta hỏi các ngươi, tại sao gia tộc đứng đầu thượng kinh? Không phải các ngươi mà là Đoạn gia bọn họ. Tình cảnh hiện tại của Phương gia là do sai lầm của ta mà ra. Nếu không có Đoạn gia, chúng ta làm sao có thể hồi sinh? Được, nếu đã như vậy, ta cũng không muốn nói nhiều nữa. Ngươi bớt nói những lời hoa mỹ đó đi. Đức hạnh của ngươi như thế nào, chúng ta đều thấy rõ. Không cần ngươi ở đây giả nhân giả nghĩa. Vậy chúng ta hãy xem, hôm nay các ngươi đi theo Đoạn gia, rốt cuộc sẽ có kết cục gì? Sở tiểu tử, nói xấu sau lưng người khác, thói quen này không tốt lắm đâu. Hôm nay ta sẽ thay cha mẹ ngươi dạy dỗ ngươi. Thế nào là quy củ? Cậy già mà lên mặt. Đoạn lão gia, ngươi đã lớn tuổi như vậy rồi, cũng nên vì bản thân mình sau này tích chút âm đức đi chứ. Trước mặt bao nhiêu người như vậy mà vạch trần vết thương của người khác, có phải hơi quá đáng rồi không? Quá đáng. Nếu năm đó Sở tiểu tử không cố chấp, biết đâu Sở gia của hắn còn giữ được. Bọn ta cũng sẽ không phải vây đánh tứ phía. Nói cho cùng, đều là tự hắn hại Sở gia. Ông nội, chuyện quá khứ đừng nhắc lại nữa. Sở ca ca. Không, Sở Lăng Phong bây giờ đã bị bước đến đường cùng rồi. Nói quá đáng như vậy sẽ làm tổn hại đến thanh danh của Đoạn gia chúng ta. Yên Nhi, ngươi đang nói giúp hắn sao? Đúng vậy, Yên Nhi. Loại người này không đáng thương hại. Ta tự nhiên là biết. Hôm nay ta đến đây chính là muốn cùng hắn làm một cuộc kết thúc. Đoạn Chỉ Yên, ta khuyên ngươi bây giờ dừng tay còn kịp. Ta bảo đảm, hôm nay bất kể Đoạn gia kết cục ra sao, cuộc sống sau này của ngươi sẽ không bị ảnh hưởng. Câu này ta xin nguyên văn trả lại cho ngươi. Chỉ cần ngươi bây giờ dừng tay, Đoạn gia chúng ta có thể tha cho ngươi một con đường sống. Nói hay lắm, đây mới là cháu gái tốt của ta. Sở tiểu tử, lời nói khoác lác của ngươi nhớ kỹ rồi. Muốn từ tuyệt cảnh lật ngược tình thế, mơ mộng hão huyền. Kệ đi, cũng chỉ là cá vùng vẫy trên thớt thôi. Nay chúng ta đã giăng thiên la địa võng. Ngươi con chim trong lồng này, hôm nay đừng hòng bay ra ngoài. Chim trong lồng, 10 năm trước các ngươi cũng nói như vậy, cuối cùng chẳng phải vẫn để ta đào thoát sao? Sở Lăng Phong, nay đã khác xưa, không chỉ riêng mình ngươi đâu. Cho dù ngươi có thắng trước 2 ván, nhưng ngươi tuyệt đối không thắng được ván cuối cùng. 3 ngày trước, thương nghiệp của các người đã bị tập kích dữ dội, căn bản không thể nào lật ngược tình thế. Tin tức bên ngoài hiện nay đã lan tràn khắp nơi. Hắc kim quốc tế của ngươi cũng chỉ là đang thoi thóp mà thôi. Nếu đợi đến khi Vô Danh tiên sinh ra mặt, e rằng kết cục của ngươi sẽ càng thêm thê thảm. Lần này không chỉ khiến người vạn kiếp bất phục, vị bên cạnh ngươi đây, bao gồm tất cả thế lực thương giới Hải Thành, đều phải hợp táng với ngươi. Tốt, nếu đã như vậy, vậy chúng ta hãy cùng chờ xem tứ đại gia tộc lần này sẽ ra tay thật sự. Nếu Sở tiên sinh thật sự thua, chúng ta biết phải đi về đâu, còn có thể làm thế nào? Thắng thì vạn sự đại cát, thua thì vạn kiếp bất phục. Đừng vội kết luận. Thương giới Hải Thành không hề mong manh như trong tưởng tượng. Chúng ta đã chọn Sở tiên sinh, vậy thì hãy tin tưởng hắn có đủ át chủ bài, có thể khiến chúng ta ở vào thế bất bại. Nếu như chúng ta đã lên thuyền này rồi, chúng ta phải đặt đủ niềm tin vào Sở tiên sinh. Ông nội, sao ông lại đến đây? Vài lão bằng hữu từ thượng kinh lặn lội đến đây. Mộ đại tiền ta là người Hải Thành, nên làm tròn bổn phận chủ nhà. Mộ đại tiên, lão yêu quái nhà ngươi cuối cùng cũng lộ diện. Mới đó mà đã mấy chục năm, ngươi vẫn như xưa cứ trú ngụ một góc, xưng bá một phương, cuối cùng lại bị một người trẻ tuổi kéo xuống khỏi thân đan. Trong lòng ngươi thật sự thấy cam tâm sao? Đoạn huynh sao lại nói vậy?
Giang Sơn đời nào cũng có nhân tài, thương giới chúng ta hậu sinh khả bí. Chúng ta nên cảm thấy may mắn mới phải. Mộ đại tiên, không ngờ ngươi già rồi. Chí khí cũng lụi tàn. Ông nội ta tay trắng gây dựng sự nghiệp, đã là một huyền thoại. Đương nhiên không thể so với các người đời đời kế thừa. Nhưng nếu nói về nhìn người, e rằng tất cả mọi người ở đây đều không thể sánh bằng ông ta. Nhìn người sao? Xem ra Hải Thành thật sự không có nhân tài nào rồi. Sở Lăng Phong, lần này ngươi nên thấy rõ mình mấy cân mấy lượng rồi chứ. Tất cả các ngươi nghe cho rõ đây. Hôm nay tứ đại gia tộc chúng ta tụ họp tại Hải Thành là vinh hạnh lớn lao của thương giới Hải Thành các ngươi. Nếu các ngươi biết điều, tốt nhất nên thấy rõ tình thế. Thuận ta thì sống, nghịch ta thì tử. Sở Lăng Phong không phải ai cũng ngu xuẩn như ngươi. Lấy trứng trọi đá, thủ đoạn hay đấy. Phương Thiên Họa, đến tận hôm nay ta mới phát hiện ra ưu điểm của ngươi. Về khoản kích động lòng người, ngươi vẫn có chút năng lực. Họ chỉ là đưa ra lựa chọn đúng đắn mà thôi. Vậy bây giờ còn ai muốn thay đổi chủ ý không? Nếu như mọi người đã có lựa chọn của riêng mình, vậy ta hy vọng tiếp theo các ngươi chớ có hối hận. Hiện đang đứng sau lưng Sở Lăng Phong ta này, ngày sau ta nhất định sẽ không bạc đãi. Có công phu đến đây khẩu suất cuồng ngôn, chi bằng nghĩ đến đường lui của mình đi. Sở Lăng Phong ta đã dám nói ra thì nhất định lời nói đi đôi với việc làm. Sở Lăng Phong, ta hy vọng ngươi suy nghĩ cho kỹ. Tiếp theo đây, Đoạn gia chúng ta sẽ không nương tay nữa. Câu nói đó ta cũng xin gửi lại cho ngươi. Lai lịch của Sở Lăng Phong ngay cả ta cũng không nắm rõ được, làm sao các ngươi có thể nắm rõ được chứ? Không cần nhiều lời, lát nữa tự khắc rõ ràng. Được, Sở tiên sinh, ta lão già này tung hoành nửa đời người, tuy rằng đã đến tuổi xế chiều, nhưng cũng không ngại cùng ngươi điên cuồng một phen. Hôm nay cho dù phải đánh cược cả Mộ thị, ta cũng muốn mở ra cho Sở tiên sinh một con đường lên trời. E rằng Mộ gia các ngươi uổng công rồi. Chư vị mạnh khỏe chứ? Vô Danh tiên sinh đã đến. Sở Lăng Phong, ngươi xong rồi. Tầng thượng trung ương quảng trường đã lâu không náo nhiệt như vậy. Bái kiến Vô Danh tiên sinh. Mọi người đừng khách sáo, lần này ta ra mặt chỉ muốn làm người hòa giải. Còn nếu không dàn xếp được, ta cũng sẽ chọn một người. Sở Lăng Phong, sao ngươi dám bất kính với Vô Danh tiên sinh? Thái độ của Hải Thành Thương hội đã rất rõ ràng. Tên Sở Lăng Phong này căn bản không coi ngươi ra gì, không coi cuộc gặp mặt này ra gì. Vậy theo ngươi thấy, ta nên làm thế nào? Theo ý vãn bối, nhất định phải nghiêm trị kẻ này. Vô Danh tiên sinh, ngươi làm gì vậy? Ta thấy kẻ không coi ta ra gì chính là ngươi. Ngươi còn dám dạy ta làm việc sao? Vô Danh tiên sinh, ta nào dám dạy ngươi làm việc chứ? Cho dù ta có gan to bằng trời, ta cũng không dám chỉ huy ngươi. Chỉ huy? Nói hay lắm. Ta thấy tứ đại gia tộc các ngươi càng ngày càng ngông cuồng. Xin lỗi, Vô Danh tiên sinh, hắn không biết nói năng. Ngươi đừng chấp nhặt với tên rác rưởi này. Vô Danh tiên sinh, ngươi có phải hiểu lầm rồi không? Ta thật sự không cố ý mạo phạm ngươi. Tên rác rưởi này, câm miệng cho ta. Ngươi cười cái gì? E rằng ngươi không có cơ hội để Vô Danh tiên sinh dạy dỗ người đâu. Chẳng trách người ta gọi ngươi là đồ rác rưởi. Ta không hèn hạ như ngươi, bị đánh rồi còn nói đỡ cho người ta. Sở tiểu tử, ngươi thật sự quá hỗn xược. Vô Danh tiên sinh ở đây, vậy mà ngươi hết lần này đến lần khác ăn nói hỗn xược. Xem ra không cần ta ra tay, Vô Danh tiên sinh cũng sẽ đuổi cùng xử tận ngươi, trục xuất khỏi thương giới. Vô Danh tiên sinh vốn có ý tốt, tập hợp chúng ta tại đây, cho Hải Thành thương giới các ngươi một đường lui. Không ngờ ngươi lại không biết điều. Đúng vậy, bọn ta đã quen rồi thái độ ngạo mạn của ngươi. Nhưng tiên sinh Vô Danh lại ở một tầm cao khác, sao có thể dung chứa kẻ cuồng vọng như ngươi? Bảo ta phải kính trọng hắn. Các ngươi đang nói đùa gì vậy? Sở Lăng Phong ta bái trời bái đất bái cha mẹ, chính là không bái bất cứ thứ gì tầm thường trên thế gian này. Hơn nữa thân phận của hắn ta rõ như ban ngày. Sở Lăng Phong, ngươi đang nói gì vậy? Tuy chúng ta không nhất thiết phải liên minh với tiên sinh Vô Danh, nhưng cũng không cần thiết phải là địch với hắn.
Làm như vậy chỉ khiến chúng ta càng bị động hơn. Nha đầu cứ nghe cho kỹ, đừng cản trở Sở tiên sinh. Không cần lo lắng quá. Việc Sở Lăng Phong ta làm sao có thể khinh suất được. Sở Lăng Phong, ta khuyên ngươi nên suy nghĩ kỹ rồi hãy nói. Dung nhan thật của tiên sinh vô danh ngay cả ta cũng chưa từng thấy. Sao ngươi dám ở đây ăn nói ngông cuồng như vậy? Ta thấy hắn chỉ là bịa đặt. Càng dãy dựa thì cuối cùng ngỏm càng thê thảm. Vô danh tiên sinh, theo ta thấy tất cả đã đến lúc phơi bày ra hết rồi. Giới thương mại Hải Thành hoàn toàn không coi ngươi ra gì. Tội không thể tha thứ. Đã đến lúc cho chúng tan thành mây khói. Đúng vậy, người chiến thắng cuối cùng chỉ có thể là chúng ta. Được, vậy ta sẽ cho 4 đại gia tộc các ngươi thua. Vô danh tiên sinh, ngươi có ý gì? Ý trên mặt chữ nghe không hiểu sao? Vô danh tiên sinh, nếu như trước đây đứa con bất hiếu này nói sai, ta sẽ bắt nó quỳ xuống tạ lỗi với ngươi. Ngươi ngàn vạn lần đừng nói đùa chuyện này. Vô danh tiên sinh, đều là lỗi của ta đắc tội với ngươi. Ta xin lỗi ngươi. Vị tiên sinh vô danh này sao đột nhiên lại hướng mũi nhọn vào 4 đại gia tộc? Đây có lẽ lại là một kế sách hay của tiên sinh vô danh. Ta nói này, đây chính là chỗ dựa mà các ngươi nói sao? Cũng không đáng tin cậy lắm. Trò chơi này sẽ không kết thúc như vậy chứ? Vậy chẳng phải quá nhàm chán sao? Thằng nhóc họ Sở, chuyện này thì liên quan gì đến ngươi? Vô danh tiên sinh chỉ là đối với chúng ta có chút trừng phạt, cũng không nói là sẽ giúp đỡ các ngươi. Đúng vậy, dù sao thì vô danh tiên sinh cũng là người đứng sau 4 đại gia tộc chúng ta. Dù sao thì cũng không thể quay lưng lại được. Thật thú vị. Ai nói vô danh là người của 4 đại gia tộc các ngươi? Vô danh tiên sinh, ta biết ngươi vẫn còn tức giận. Nếu ngươi có yêu cầu gì cứ việc nói, chúng ta nhất định sẽ tuân theo. Nhất định tuân theo. Tốt, vậy ta sẽ để các ngươi tự cắt đường sống. Tự cắt đường sống? Vô danh tiên sinh, câu này không phải nói thật chứ? Trước đó không phải các ngươi nói với ta, chỉ cần ta nói ra các ngươi sẽ làm theo sao? Bây giờ sao các ngươi không làm? Vô danh tiên sinh, lão phù vẫn chưa hiểu. Ngươi đã ủng hộ chúng ta nhiều năm, và lợi ích của chúng ta gắn bó sâu sắc, giờ lại muốn chúng ta tự hủy hoại đường sống, chẳng phải là tự chặt đứt cánh tay sao? Hóa ra các ngươi cũng biết nỗi đau bị người ta xấu xé. Vô danh tiên sinh, ngươi nói vậy là có ý gì? 4 đại gia tộc chúng ta bình thường cũng cho ngươi nhiều lợi ích, sự đã đến nước này ngươi sẽ không định phản bội chứ? Phương Thiên Họa, không ngờ lại bị ngươi nhìn ra. Ngươi thật sự càng ngày càng thông minh. Vô danh tiên sinh, chuyện này là thật sao? Tên tiểu tử này rốt cuộc đã cho ngươi bao nhiêu chỗ tốt mà lại bỏ rơi 4 đại gia tộc chúng ta? Chỗ tốt? Hắn tất nhiên là có cho ta chỗ tốt. Ngay cả mạng của ta cũng nằm trong tay hắn. Vô danh, ngươi cũng nên hiện thân cho mọi người thấy rồi đấy. Bái kiến Sở tiên sinh. Cái gì? Không thể nào. Không thể nào sao? Các người hãy mở to mắt ra mà xem, ta rốt cuộc là ai? Thành tổng, người vậy mà lại chính là tiên sinh vô danh. Sở tiên sinh, thật không ngờ chiêu che mắt thiên hạ này của ngươi đã tính toán hết tất cả mọi người. Tuy ta có linh cảm, nhưng vẫn vô cùng chấn động. Nếu ta đoán không nhầm, người tiếp theo còn có màn hay hơn ở phía sau. Đương nhiên, đây chỉ là bắt đầu. Màn quan trọng phải để cuối cùng. Lão tử vậy mà lại bị một tên hạ nhân nhà họ Sở sỉ nhục. Phương Thiên Họa, ngươi đúng là đáng đời. Rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra? Chẳng lẽ sau lưng 4 đại gia tộc chúng ta lại là người nhà họ Sở này? Không thể nào, tuyệt đối không thể nào. Đúng vậy, vị tiên sinh vô danh này nhất định là giả. Ngươi dựa vào đâu mà nói hắn là giả? Ngươi có bằng chứng không? Đương nhiên, hôm đó chúng ta đi bái kiến tiên sinh vô danh, Sở Lăng Phong đã đi theo ngay sau chúng ta. Hắn đã sớm biết cách ăn mặc của tiên sinh vô danh, cho nên hôm nay mới diễn cho chúng ta một màn kịch như vậy. Mục đích chính là để đánh lẫn lộn thị giác. Đúng vậy, ngươi nói đúng. Sở Lăng Phong, ngươi thật vô sỉ. Các ngươi nói không sai. Ta vẫn luôn muốn nhắc nhở các ngươi. Ngày hôm đó, trong 4 người chúng ta có một người chính là tiên sinh vô danh. Ngươi nói gì? Ta thừa nhận ta không phải vô danh,
Nhưng vô danh thật sự chính là Sở tiên sinh, Sở Lăng Phong. Ngươi rốt cuộc còn bao nhiêu bí mật giấu ta? Trong lòng ngươi chẳng phải đã sớm có đáp án rồi sao? Vậy ta cũng không biết. Ngươi chính là tiên sinh vô danh. Ta dựa vào đâu mà tin ngươi? Nói đến đây thôi. Dù ngươi có tin hay không, những kẻ như các ngươi là không đấu lại thiếu gia nhà ta đâu. Hay cho câu nói đến đây thôi. Chúng ta sẽ không tin, trừ khi ngươi có thể đưa ra bằng chứng xác thực. Đúng vậy, còn có thẻ vàng Tôn Long nữa. Chỉ có vị tiên sinh vô danh chân chính mới có thể rút được tấm thẻ này. Ngươi nói ngươi là tiên sinh vô danh, vậy thì hãy rút tấm thẻ này ra trước mặt mọi người để chứng minh cho chúng ta thấy. Đương nhiên là không thể. Chủ nhân Trung ương Quảng Trường, Trịnh Vân. Nghe đồn trong giới thương mại, chỉ có mình Trịnh tổng là gặp được tiên sinh vô danh. Thằng nhãi này, lần này xem ngươi còn chối cãi thế nào. Trịnh tổng, ngươi cuối cùng cũng đã đến. Ở đây có kẻ mạo danh tiên sinh vô danh, còn là 2 người. Ngươi phải làm chứng cho chúng ta. Vậy mà có kẻ dám mạo danh tiên sinh vô danh. Ta muốn xem thử là thần thánh phương nào. Trịnh Vân, ngươi đến có phải hơi muộn rồi không? Món chính vẫn luôn chờ ngươi đến đấy. Đừng giả vờ nữa, Sở Lăng Phong. Vừa rồi Trịnh tổng đã nói rất rõ ràng rồi. Ngươi không lấy được tấm thẻ này ra, đó chính là bằng chứng xác thực nhất. Đồ giả mạo không biết trời cao đất dày. Ta quả thực có nói hắn không rút được tấm thẻ vàng Tôn Long ra, nhưng ta không hề nói hắn không phải là tiên sinh vô danh chân chính. Trịnh tổng, trò đùa này của ngươi hơi quá rồi đấy. Sao ngươi có thể chứng minh Sở Lăng Phong là vô danh? Chẳng lẽ 2 người cũng thông đồng với nhau rồi? Ngươi cũng xứng đặt câu hỏi với ta sao? Đừng quên đây là Trung ương Quảng Trường, đây là địa bàn của ta. Không muốn ở lại, ta lập tức cho người tiễn ngươi một đoạn. Trịnh tổng, rõ ràng là ngươi vừa mới nói người này không thể rút được thẻ vàng Tôn Long. Vậy thì chứng tỏ hắn không phải là tiên sinh vô danh. Đúng là như vậy. Tấm thẻ vàng này ta chỉ thay mặt bảo quản thôi. Vô danh tiên sinh vì muốn an toàn nên đã ủy quyền tấm thẻ vàng này cho ta. Nói cách khác, trên đời này ngoài ta ra không còn ai có thể rút được tấm thẻ vàng này. Hôm nay ta sẽ cho các ngươi thấy chủ nhân thực sự của tấm thẻ vàng này là ai. Thiếu gia, mời nhận thẻ. Cái gì? Thiếu gia? Sở Lăng Phong, ngươi và hắn rốt cuộc có quan hệ gì? Đoạn Chỉ Yên, tình hình hiện tại đã rất rõ ràng rồi. Ngươi vẫn chưa chịu từ bỏ sao? Ta đã hiểu, thì ra hắn là người của Sở gia. Nội gián được cài cắm ở Hải Thành bấy lâu nay. Tên Sở Lăng Phong này đã tính toán hết tất cả chúng ta rồi. Đoạn lão đầu, ngươi còn gì muốn nói nữa không? Sự đã đến nước này, quân bài tẩy lớn nhất của các ngươi đều nằm trong tính toán của Sở Lăng Phong. Tứ đại gia tộc các ngươi đã thua rồi. Không ngờ kẻ đứng sau lưng tứ đại gia tộc chúng ta bấy lâu nay lại chính là tên tiểu tử này. Chung quy chúng ta vẫn không thoát khỏi số phận, không thoát khỏi sự khống chế của Sở gia. Chỉ bằng các ngươi mà cũng dám nhắc đến Sở gia sao? Nếu không phải các ngươi vu oan giá họa khiến nhà tan cửa nát, bây giờ ta người chẳng ra người, quỷ chẳng ra quỷ, đều là do các ngươi ban tặng. Ta bày mưu tính kế 10 năm chính là chờ đợi ngày hôm nay. Thằng nhãi, tất cả đều do ngươi tự chuốc lấy. Sự xuất hiện của ngươi đã đe dọa đến chúng ta. Nếu không trừ khử ngươi, chúng ta còn đường sống nào nữa? Khi nhà họ Sở ta vùng lên, chưa từng nghĩ tới việc làm tổn hại đến lợi ích của các ngươi, nhưng các ngươi lại nóng lòng muốn dồn nhà họ Sở ta vào chỗ tử. Bây giờ nói những điều này đều đã muộn. Hôm nay dù không thể đuổi cùng xử tận ngươi, cũng phải lột ra ngươi một lớp. Nực cười. Lão già này đúng là ngoan cố. Thiếu gia ẩn hơn 10 năm, đã sớm thấu hiểu tất cả về các ngươi. Các ngươi đây là tự triệt đường sống. Đừng quên, sau khi Hắc Kim quốc tế bị tập kích, giờ cũng chỉ còn lại hơi tàn. Dù ngươi là vô danh tiên sinh, hiện tại trong tay ngươi chỉ có một quân bài, còn chúng ta có 2 nhà. Ngươi thật sự chắc chắn tin tức Hắc Kim gặp nạn không phải là giả sao? Giả? Sao có thể? Lần tập kích thương mại này là do Đoạn gia đích thân thao túng. Ta không tin. Hắc Kim quốc tế của các ngươi còn có thể đốt tiền hơn Đoạn gia. Không tin người có thể xem Đoạn gia các ngươi tổn thất bao nhiêu, còn Hắc Kim ta thì sao? Lão gia, không ổn rồi. Hiện tại Đoạn gia đã tổn thất hơn 100 tỷ rồi. Vậy Hắc Kim thì sao? Hắc Kim cơ bản không có tổn thất gì.
Đồ vô dụng, tiếp tục đốt tiền cho ta. Đốt đến khi bọn chúng không chịu nổi nữa. Ông nội, không được. Bây giờ Đoạn gia đã như vậy rồi. Cứ tiếp tục như vậy, Đoạn gia sẽ vạn kiếp bất phục. Yên Nhi, muội không sao chứ? Bỏ bàn tay bẩn thỉu của ngươi ra, đừng chạm vào ta. Yên Nhi, muội sao vậy? Phương Thiên Họa, ngươi còn không nhìn ra sao? Ngươi chỉ là công cụ để cô ta trút giận với Sở Lăng Phong thôi. Trong mắt cô ta, ngươi còn không bằng một con cuốn ghẻ. Yên Nhi, những gì cô ta nói là thật sao? Trong lòng ta, ngươi còn không bằng một sợi tóc của Sở ca ca của ta. Ngươi dựa vào cái gì mà so sánh với Sở ca ca của ta? Tất cả những gì ta làm đều là để giành lại trái tim của Sở ca ca. Thằng nhóc họ Sở này đúng là hại người không ít. Cháu gái ta đều bị ngươi hại thảm rồi. Lão già họ Đoạn, câm miệng cho ta. Chỉ Yên vẫn luôn bị ngươi hãm hại. Nếu không phải 10 năm trước ngươi dùng một tờ hôn thú giả, cô ấy sẽ không lún sâu như vậy. Ngươi vẫn luôn lợi dụng cô ấy. Ngươi căn bản không xứng làm người thân của cô ấy. Lão gia, dừng tay đi. Đoạn gia đã không chống đỡ nổi nữa rồi. Cái gì? Sao lại thế này? Đoạn gia ta sao lại yếu ớt như vậy? Các ngươi nghĩ ta nói 7 trận 10 năm chỉ là nói chơi thôi sao? Ta với thân phận vô danh thâm nhập vào hậu trường của các ngươi đã sớm chuẩn bị vạn toàn. 4 đại gia tộc các ngươi, tất cả các lĩnh vực bao phủ đều bị ta chiếm lấy. Nói trắng ra là tiền các ngươi bỏ ra đều nằm trong tay ta. Sao lại như vậy? Thành Nham, Trịnh Vân, ra tay đi, khiến tứ đại gia tộc tan rã. Vâng, thiếu gia. Động thủ đi, khiến bọn họ phá sản. Thế nào? Kết quả này các ngươi hài lòng chứ? Sở tiểu tử, ngươi thật độc ác. Gậy ông đập lưng ông. Ta rất tôn trọng trưởng bối. Ta đã nói sẽ cho các ngươi ngỏm một cách minh bạch. Sở thiếu gia, xin người hãy nương tay. Năm đó chúng ta đều bị Đoạn lão đầu mê hoặc, mới ra tay với Sở gia ngươi. Phải đó, Sở thiếu gia, đây căn bản không phải là chủ ý của ta. Chúng ta cũng bị Đoạn gia, đều nói Đoạn gia đố kỵ hiền tài. Chúng ta cũng bị hắn lợi dụng thôi. Các ngươi. Ông nội, Sở ca ca, sự đã đến nước này mới biết mình đã làm sai bao nhiêu chuyện. Đường đường là thiên kim Đoạn thị, vậy mà lại ngu xuẩn tin tưởng một kẻ thù có thể quay đầu. Nhưng mà Sở ca ca, sự đã đến nước này, em chỉ còn lại mình anh thôi. Dừng lại đi, Đoạn tiểu thư. Những gì ngươi làm đều là si mê và ảo tưởng. Tình cảm của ngươi dành cho Sở Lăng Phong đều là sự chiếm hữu của ngươi, chứ không phải là yêu. Hy vọng ngươi sớm nghĩ thông suốt và lấy lại tinh thần. Chẳng lẽ tất cả những điều này chỉ là hy vọng của ta sao? Sở thiếu gia, Đoạn lão đầu kia đều đã không xong rồi. Mối thù của ngươi cũng đã báo rồi. Có thể tha cho ta một con đường sống không? Đúng vậy, thiếu gia. Ta dám đảm bảo sau này nhất định chỉ theo Sở gia ngươi, một lòng một dạ. Bây giờ các ngươi mới biết xin lỗi. 10 năm trước các ngươi đã làm gì? Giá như các ngươi có một nhà đứng ra minh oan cho Sở gia chúng ta, thì sẽ không có ngày hôm nay. Muốn ta tha cho các ngươi, nằm mơ giữa ban ngày. Hồ sơ này ta đã thu thập 10 năm. Bên trong toàn là bằng chứng phạm tội của các ngươi đối với Sở gia. Hồ sơ này đủ để các ngươi ngồi tù mọt công. Còn thiếu gia nhà ta có tha thứ cho các ngươi hay không thì còn phải xem các ngươi có sống ra được không đã. Sở tiểu tử, ngươi không thể làm vậy. Chúng ta và Sở gia đều là chỗ quen biết cũ, tính ra cũng là trưởng bối của ngươi. Sở công tử, ta cầu xin ngươi tha cho ta được không? Ngươi tha cho ông ta đi. Ngươi nếu tha cho hắn, ta sau này sẽ không bao giờ gây phiền phức cho ngươi nữa. Phương Thiên Họa, ngươi là người có hiếu. Chuyện 10 năm trước không liên quan đến ngươi. Ngươi đi nhanh đi. Sau này nếu ngươi muốn tìm ta báo thù, ta bất cứ lúc nào cũng tiếp. Vậy thì ta sẽ cho ngươi một đao. Cháu gái, đây chính là kết cục của việc ngươi bắt nạt Yên Nhi. Người đâu, lưu bọn chúng xuống giam lại. Bác sĩ, mau gọi bác sĩ cho ta. Mộ lão không sao chứ? Đừng lo cho ta, mau xem cháu gái ta thế nào.
có phải ta sắp đi rồi không? Ta mới vừa trải qua tất cả những chuyện này với ngươi. Ta chưa muốn đi như vậy. Nói bậy bạ gì đó. Mau gọi bác sĩ cho ta. Bảo bối đến rồi. Tốt quá. Có biết thứ này chơi thế nào không? Để ta dạy cháu. Đúng rồi. Giỏi lắm. Kéo nó ra rồi hất thế này. Xem này. Bong bóng to này chơi có vui không? Bảo bối. Cháu xem, cha cháu đến rồi kìa. Ba ơi, ông nói báo chí bây giờ chẳng có gì thú vị cả. Trên đó toàn viết về ba và mẹ con. Con còn nhỏ, con không hiểu đâu. Ba với mẹ con, người ta gọi là thần tiên quyến lữ. Đừng nói mấy chuyện này trước mặt con trẻ.